Kiều Anh, tối nay anh có cần một nơi để giải tỏa không? Lời từ miệng mình thốt ra, chính cô, Hạ Vi, cũng thấy kinh tởm. Nhưng cô hết cách rồi. Người đàn ông trước mặt, Tấn Minh, hỏi lại, bao nhiêu? Hạ Vi hơi sợ hãi, nhìn anh ta, Lý nhí, 1 triệu được không ạ? Tấn Minh cười nhạt, được rồi. Anh kéo cô ra khỏi quán karaoke ồn ào. Hạ Vi là nhân viên phục vụ, đây là lần đầu cô đi khách. Anh, Tấn Minh, là người khách đầu tiên của cô. Phải đến bước đường cùng, cô mới đưa ra lựa chọn này. Tấn Minh lấy thẻ phòng, dắt cô vào, đóng cửa lại. Giọng anh trầm thấp, đi tắm sạch sẽ cho tôi đi. Hạ Vi cầm chiếc khăn tắm, lập tức vào phòng. Cô kỳ cọ mình mẩy thật sạch sẽ. Anh trả cô 1 triệu, cô không thể để anh thất vọng. Tắm xong, cô nằm trên giường chờ. Tấn Minh tắm rất nhanh, chỉ 10 phút là xong. Anh không mặc quần áo, chỉ quấn một chiếc khăn tắm quanh eo. Thấy cô nằm đó, anh không vội mà nhàn nhã đến giường. Một người đàn ông tuổi 30 mà chưa có vợ thì cũng phải có nhu cầu. Anh chưa tìm được ai hợp ý, nhưng cũng muốn có nơi giải tỏa. Tìm đến những cô gái này là hợp lý. Dù sao, đây cũng là một cái nghề. Hạ Vi khẽ cựa mình, hơi bối rối. Cô lo mình sẽ làm anh không hài lòng. Tấn Minh hỏi cô bao nhiêu tuổi. Nhìn gương mặt non trẻ của cô, hình như cô còn rất trẻ. Dạ, em 22 ạ. Nếu được đi học đàng hoàng, có lẽ cô sắp tốt nghiệp đại học rồi. Thế nhưng, mấy ai làm cái ngành này mà được ăn học đàng hoàng chứ? Đây là lần thứ mấy cô đi tiếp khách vậy? Đột nhiên, anh có hứng thú muốn tìm hiểu cô. Hạ Vi không biết phải trả lời thế nào. Nếu nói lần đầu, anh có tin không? Không, tất nhiên là không rồi. Cô chỉ có thể lắc đầu. Tấn Minh cao hứng hỏi một câu, vậy lần đầu à? Hạ Vi vẫn lắc đầu. Anh đột nhiên cười lớn, sau đó nằm xuống giường. Hôm nay cô phục vụ tôi mà hài lòng, trả cô 5 triệu. 5 triệu? Hạ Vi nghe thế thì mừng lắm. Không phải là một số tiền nhỏ. Cô lúng túng hôn lên ngực Tấn Minh, sau đó từ từ gỡ khăn tắm trên eo anh. Vật đàn ông to lớn hiện hữu trước mặt cô. Động tác lúng túng của cô gái khiến anh khó chịu trong lòng. Là cô thực sự không biết, hay là cô diễn kịch quá đạt? Tấn Minh nghĩ là vế sau nhiều hơn. Vì làm trong cái nghề này, làm gì có ai không biết cách làm đàn ông vui chứ? Có chăng họ đang giả vờ để nhận lấy lòng thương hại mà thôi. Reng reng. Hạ Vi nhìn chằm chằm vật kia, nhưng tiếng chuông điện thoại khiến cô bừng tỉnh. Người gọi cô chỉ có thể là y tá của bệnh viện. Anh cho em nghe điện thoại vài phút được không ạ? Tiếng chuông điện thoại như đang nói với cô rằng có chuyện rất gấp gáp. Hạ Vi không thể chờ câu trả lời của anh, vội xuống giường, tìm điện thoại, nhận cuộc gọi. Sau cuộc điện thoại đó, Tấn Minh không rõ đầu dây bên kia nói cái gì. Anh thấy cô gấp gáp mặc lại quần áo. Hạ Vi nói năng hơi hấp tấp, hôm nay không được. Ngày mai anh gọi điện cho em được không? Bây giờ em phải tới bệnh viện rồi. Tấn Minh thấy cô gái này cũng thật kỳ lạ. Đã nửa đêm rồi mà còn gấp gáp tới bệnh viện làm cái gì chứ? Thôi thì cứ xem như là duyên của họ quá ngắn để trải qua một đêm cùng với nhau. Mặc quần áo xong xuôi, Hạ Vi lấy một tờ giấy cùng cây viết trong túi xách ra, ghi số điện thoại của mình. Cô đưa cho anh, ngày mai anh gọi cho em. Tấn Minh nhất định sẽ đến. Sau đó, cô ra khỏi phòng. Hạ Vi đi, còn Tấn Minh ngồi dậy mặc lại quần áo. Đúng thật là mất hứng. Tuy nhiên, anh đã nhét số điện thoại của cô vào túi quần. Anh nghĩ rằng sau này có khi lại cần tới. Tấn Minh ra khỏi khách sạn, anh thấy cái người vừa nãy đang rất gấp lại đang đứng ở cổng khách sạn. Anh nhíu mày, làm sao nữa? Hạ Vi ái ngại, đã hơn 11 giờ đêm rồi nên em không bắt được xe. Tấn Minh tính mặc kệ, vì đằng nào cũng chẳng phải chuyện của anh. Nhưng cơn gió thoảng lúc nửa đêm, tuy không lạnh đến buốt thịt buốt da, nhưng có thể khiến cô gái nhỏ ăn mặc quần áo ngắn cũng cỡn run người. Lên đi, tôi đưa đi. Hạ Vi vui mừng, thật ạ, em cảm ơn anh. Đột nhiên, Tấn Minh nghĩ, có phải anh đã tạo nên tội nghiệp gì, tôi mới vướng phải cô gái rắc rối này không? Xe chạy thật nhanh tới bệnh viện. Vừa dừng xe, Hạ Vi vội nói lời cảm ơn rồi chạy vọt ra ngoài. Tấn Minh định lái xe rời đi. Chết tiệt, túi xách của cô còn ở trên xe của anh. Anh thầm chửi thêm một câu rồi mở cửa đuổi theo cô. Nhưng cô gái nhỏ chạy nhanh quá. Tấn Minh lại không biết cô tên gì để mà gọi, nên bất lực chạy theo.
đúng thật là rắc rối. Anh theo cô đến một phòng bệnh nhi. Trong phòng có một đứa nhỏ khoảng 3-4 tuổi đang ngồi bó gối ở trên giường. Hạ Vi vào trong, lập tức ôm lấy đứa nhỏ, vỗ về nó. Lúc này, có một cô y tá đi qua. Thấy Tấn Minh không vào trong phòng, cô hỏi, anh là bạn của chị Hạ Vi sao? Như có ai thôi miên, anh không trả lời. Cô y tá hỏi ngược lại một câu, cậu bé đó là con trai của cô ấy sao? Vâng, là con của cô ấy. Con ư? Cô gái chỉ mới hơn 22 tuổi mà đã có con lớn từng này rồi ư? Cô là mẹ đơn thân sao? Bằng không, nếu cô có chồng, chồng cô sao để cô đi kiếm những đồng tiền nhem nhuốc đó chứ? Cô y tá thấy anh vẫn chưa trả lời mình nên kiên nhẫn hỏi lại một câu, anh là bạn chị ấy sao? Sau đó cô sửa lại, anh ăn mặc sang trọng thế này chắc là ông chủ của chị ấy rồi. Tấn Minh lắc đầu, tôi không phải ông chủ của cô ấy. Giữa bọn họ chỉ là một cuộc giao dịch thể xác chưa thành công mà thôi. Không hiểu sao, nhìn người đàn ông này rồi lại nhìn bóng dáng người mẹ trẻ đang vỗ về con trong kia, cô y tá cảm thấy mình nên làm một chút gì đó để gắn kết hai con người này lại. Xã hội bây giờ mẹ đơn thân không xấu. Cô tâm sự, hai mẹ con chị Hạ Vi đáng thương lắm, nhưng chị ấy không cần ai thương hại bao giờ. Tấn Minh im lặng, anh không hiểu ý của người y tá đang nói là gì. Nếu anh là bạn, thì anh đừng ngại hoàn cảnh của chị ấy nhé. Thằng bé con chị ấy ngoan lắm. Anh bỏ ngoài tai câu nói kia. Thằng bé bị bệnh gì? Bị ung thư máu, đang chờ nguồn tủy phù hợp. Tấn Minh kinh ngạc, vậy tức là cô đang rất cần tiền nên mới bất chấp tất cả. Nhưng ba của đứa bé đâu? Anh ta không có một chút trách nhiệm gì với đứa trẻ sao? Đột nhiên, Tấn Minh cảm thấy cô và mẹ anh rất giống nhau. Đều là mẹ đơn thân. Nhưng mẹ anh may mắn hơn một chút, vì anh từ nhỏ đến giờ đều rất khỏe mạnh, nên bà cũng đỡ một phần gánh nặng. Nếu anh cũng bệnh nặng thế này mà nhà lại không có tiền chữa, thì liệu rằng bà có nghĩ tới cái nghề bị xã hội khinh thường này không? Tấn Minh có một chút đồng cảm. Anh không cảm thấy Hạ Vi rắc rối nữa. Một ý định sẽ giúp đỡ cô len lỏi trong anh. Hạ Vi ôm con vỗ về một lát thì thằng bé đã ngủ từ lúc nào không hay. Cô khẽ đặt con xuống giường, còn hạnh phúc thơm lên má thằng bé một cái. Mẹ có đánh mất tất cả cũng không bao giờ từ bỏ con. Một màn vừa rồi, Tấn Minh đứng ngoài thấy hết. Có một cảm giác lạ lẫm nhen nhóm trong tim anh. Xong xuôi, Hạ Vi phát hiện cái giỏ xách của mình đã mất tích ở đâu rồi. Bình tĩnh mà suy xét, hẳn là nó ở trên xe của Tấn Minh. Vì cô nhớ rõ lúc trước chờ xe ở cổng khách sạn cô vẫn còn đeo giỏ. Không sao, nếu mất thì thôi, bỏ vậy. Dù sao trong đó cũng không có gì có giá trị cả. Chỉ có 2 cây son hàng fake, có cho người khác cũng không thèm lấy. Cùng một bộ trang điểm loại rẻ tiền mua lại cũng chỉ tốn 100.000. Nhưng 100.000 cũng là tiền. Con cô đang cần tiền, có 100.000 thì đỡ 100.000. Nghĩ tới đây, Hạ Vi như ủ rũ. Cô cầm một cái ly tính ra bên ngoài lấy nước. Đến cửa, cô thấy Tấn Minh cứ như gặp được cứu tinh vậy. Cô mừng rỡ, ôi, anh chưa đi ạ? Tấn Minh giơ cái túi xách lên, cô tìm cái này à? Hạ Vi vội đoán lấy, cảm ơn anh. Em làm phiền anh quá. Ai trong kia vậy? Tấn Minh hỏi cô. Dù biết rõ đáp án, đúng hơn đây là một phép thử. Xã hội bây giờ chẳng thể tin được ai. Một cậu nhóc 4 tuổi đáng thương xin ăn ngoài chợ, biết đâu lại là một đứa trẻ trúm móc túi. Và trong hoàn cảnh này, một số cô gái lươn lẹo sẽ trả lời đây là em, là cháu, nhưng tuyệt đối không phải là con. Hạ Vi không giống với những cô gái khác. Con là tất cả của cô, là mặt trời của cô, nên cô không cần phải giấu thứ gì cần giấu. Có chăng là cái nghiệp dơ bẩn của cô thôi. Thằng bé là con trai của em, 3 tuổi hơn rồi. Tấn Minh thở một hơi, xem ra mình không nhìn nhầm người rồi. Ba nó đâu rồi? Ba của con cô ư? Hạ Vi cũng không biết từ mặt mũi vóc dáng đến tuổi tác nghề nghiệp của anh ta. Tất cả mọi thứ cô đều không biết. Cô mỉm cười lắc đầu. Mắt Tấn Minh hiện rõ một nét thất vọng. Là vì đi quá nhiều khách nên mới không biết chính xác ai là ba của con sao? Hay vì cô không muốn nói? Hạ Vi nhìn anh cười thật tươi. Mặc dù em không biết ba của con em là ai cả, nhưng em xin đảm bảo mọi chuyện không như anh nghĩ đâu. Tấn Minh càng hoang mang hơn nữa. Cô biết tôi đang nghĩ gì sao? Biết chứ. Nhìn vào mắt của anh là có thể thấy mà. Hạ Vi lại cười. Nhưng không sao, vì những người làm nghề như em thì với ai cũng sẽ có cảm nhận giống anh thôi. Cười,
Cô cười thật nhiều. 20 mấy năm sống trên đời, kinh nghiệm sống mà cô rút ra được đó là nụ cười có thể giúp cô kiếm ra tiền, nhưng nước mắt thì không. Vậy tại sao cô phải khóc chứ? Khóc chi cho mệt người hơn thôi. Tấn Minh hơi tò mò, vậy cô khác với những người cùng nghề như thế nào? Khác nhiều lắm chứ anh. Chẳng hạn như họ không biết anh là vị khách thứ bao nhiêu của họ, nhưng anh lại là vị khách đầu tiên của em đó. Sau đó, Hạ Vi bật cười ha ha, như đang kể một câu chuyện gì đó rất hài hước. Nhưng Tấn Minh chẳng nghe ra được từ nào hài hước có thể khiến cô bật cười như thế. Cô thế này cũng thật lạ. Nếu đã như thế, Tấn Minh cũng nên góp vui một câu, cô có một điều khác họ nữa, cô muốn tôi nói ra không? Em nghe chứ ạ? Họ không thể trở thành nhân tình của tôi, nhưng cô thì có thể. Anh ơi, đã từng ai nói với anh rằng anh đẹp trai nhưng đùa rất không vui không? Hạ Vi tỉnh bơ hỏi Tấn Minh một câu như thế khiến anh không biết nên trả lời thế nào. Sao vậy? Tôi nói thật mà. Anh đùa sai thật đấy. Nhân tình sao? Không thể nào. Làm như có chuyện một người giàu có, hào phóng như anh cần thứ mặt hàng như cô làm tình vậy. Chỉ cần anh muốn, sẽ có biết bao nhiêu cô gái bằng lòng theo anh. Tấn Minh cười nhạt, nụ cười đang khinh thường cô, giống như không phải hay là cô muốn tiếp nhiều người khác sao? Không có, đương nhiên là cô không thích rồi. Nếu không phải vì hai từ hoàn cảnh, người ta sẽ không ai muốn lựa chọn con đường này. Nhưng cô đâu còn sự lựa chọn nào khác. Con cô rất cần tiền. Nếu không có tiền vào thuốc, sao thằng bé có thể cầm cự được chứ? Nếu cô được ăn học đàng hoàng, có một công việc ổn định, thì chắc chắn rằng thằng bé sẽ không cùng cô sống một cuộc sống thiếu thốn để từ đó rơi vào hoàn cảnh túng quẫn thế này. Gia đình Hạ Vi ở một vùng quê kém phát triển. Bà nội cô lại có tư tưởng trọng nam khinh nữ ăn sâu vào máu. Ba mẹ cô vì để làm bà vui lòng mà sinh rất nhiều con. Mẹ cô sinh liên tiếp 4 người con gái. Đến lượt cô là người thứ 5 thì bà băng huyết mà chết trên bàn đẻ. Một phần vì cô là một đứa con gái, phần còn lại là vì sinh cô nên mẹ cô mới qua đời, nên ba cô đâm ra oán trách, không ngó ngàng gì tới cô cả. Vì thế mà các chị đổ lỗi do cô, tại cô nên mẹ mới mất. Các chị ai cũng xa lánh, ngày ngày chỉ chửi mắng nhiếc. Cô chỉ có chị hai lớn hơn một chút, chị hiểu chuyện hơn chị ba, chị tư, chị năm, thật lòng yêu thương chăm sóc cho cô nên cô mới có thể sống sót được đến bây giờ. Hạ Vi cứ nghĩ rằng mình sẽ được sống cùng với chị hai mãi mãi thì bù một cái năm cô 18 tuổi, tức là 4 năm trước, bà nội cô bị bệnh nặng phải cần một số tiền rất lớn để chữa trị. Chị hai là chị gái lớn nhất trong nhà, ngậm ngùi nuốt nước mắt vào trong mà nghe theo lời mai mối sang Đài Loan lấy chồng. Đổi lại gia đình cô có một số tiền mấy chục triệu đủ để bà nội chữa bệnh. Ngày chị hai theo người ta về nơi xa xứ lạ cũng là lúc Hạ Vi mất liên lạc vĩnh viễn với chị hai. Cô có tìm đến người mai mối kia nhưng bà ta khinh bỉ trả lời rằng gia đình mày đã bán con gái rồi thì đừng có mà tìm cách liên lạc với nó. Gia đình hào môn nhà người ta không thích đâu. Nhưng ai biết được chị hai cô có được làm dâu nhà hào môn như bà ta nói không hay là được thuê về để làm ô xin, để đẻ mướn. Buồn bã vì không thể liên lạc được với chị hai, về tới nhà lại bị các chị lớn không chào đón. Hạ Vi chỉ có thể ráng học hết lớp 12 rồi cầm tấm bằng tốt nghiệp lên thành phố. Cuộc đời cô bước qua một trang khác từ đây. À, không phải nói là bi kịch cuộc đời của cô. Cô cầm tấm bằng lên thành phố cứ ngây ngô nghĩ rằng mình sẽ được học đại học như mấy chị nữ chính trong phim truyền hình. Rồi sau này sẽ có một công việc ổn định, thành công trong cuộc sống, trở về quê nhà phụ giúp khó khăn của gia đình. Như vậy, bà cô sẽ không ghét cô nữa và quan trọng nhất là cô phải kiếm thật nhiều tiền để mà tìm ra chị là ai. Chị hai cô không thể biến mất như thế được. Nhưng Hạ Vi đã lầm tưởng sâu nặng. Một đứa nhà quê chỉ có duy nhất tấm bằng tốt nghiệp cấp 3, học bạ không mấy ấn tượng, lại không có giấy giới thiệu của giáo viên. Quan trọng nhất là trong túi cô không có 1.000 nào, thì trường đại học nào dám nhận cô. Bất lực, Hạ Vi lang thang ở nơi phố xá tấp nập với cái đầu lẫn cái bụng trống rỗng. Đột nhiên, cô nhìn thấy một tờ giấy tuyển dụng làm nhân viên phục vụ quán karaoke. Hạ Vi lại một lần nữa ngây thơ mà nghĩ rằng phục vụ chỉ là mang trái cây hay là mang đồ uống cho khách. Nhưng không, gọi phục vụ cho sang vậy thôi, chứ thật ra là tiếp khách. Khách yêu cầu cái gì thì phải làm cái đó, khách bắt uống bia thì không được cãi, chỉ là không đi qua đêm với khách mà thôi. Ngày thứ 3 thì cô cùng với 2 bạn nữ nữa phục vụ cho một đoàn khách 7, 8 người gì đó. Hạ Vi không nhớ rõ, chỉ biết là họ là 2 công ty sau khi ký xong hợp đồng thì đến quán karaoke chúc mừng.
Hôm đó khách bắt cô uống bia, thứ đồ uống xa lạ của người thành phố mà cô chưa từng uống ở quê bao giờ. Hạ Vi say đến không biết trời đất. Sáng mai tỉnh dậy, cô thấy mình đang ở trong một căn phòng xa lạ, có ga gối đệm trên giường đều màu trắng. Trong phòng bây giờ chỉ có một mình cô với cơ thể lõa lồ, không một mảnh vải che thân. Bên cạnh cô có một số tiền dày cộp 500.000 đồng. Số tiền nhiều thế này, đây là lần đầu tiên cô thấy. Giây phút Hạ Vi cầm số tiền đó trong tay thì cô biết mình đã mất đi thứ gì rồi. Người ta nghĩ cô là gái gọi. Giữa nơi thành phố xô bồ tấp nập, một cô gái nhỏ 18 tuổi biết được mình sai. Sai thật rồi. Sai khi nghĩ rằng lên thành phố thì cuộc sống của cô sẽ khác. Sai khi làm một công việc không phù hợp với độ tuổi của cô. Và cái sai to lớn nhất của cô là đã bỏ nhà đi khi bản thân không hiểu một chút gì về cái mà người ta gọi là thành phố này. Mặt trời sắp tuyển đó rồi, mặc lại bộ quần áo rơi vãi dưới nền nhà, Hạ Vi đến nơi mình làm việc hỏi ông chủ rằng ai là người đã kéo cô vào khách sạn. Cô muốn gặp người đàn ông kia rồi vứt tiền vào mặt của anh ta. Anh ta nghĩ rằng mình có tiền là có tất cả sao? Có tiền thì có thể xem tất cả các cô gái là gái gọi được hay sao? Nhưng ông ta bảo rằng mình không biết. Ông ta sợ cô làm lớn chuyện rồi xảy ra rắc rối về sau. Hạ Vi chỉ mới làm việc có 3 ngày thôi nhưng ông ta đưa hẳn 1 tháng, xem như là tiền bịt miệng. Tiền lương 1 tháng cộng thêm số tiền người ta để ở khách sạn cho cô. Hạ Vi đếm đi đếm lại vừa tròn 50 triệu. Con số 50 triệu dùng để đổi lấy danh dự cả đời của một người con gái là đắt hay là rẻ đây? Nhưng cũng trong giây phút đó, Hạ Vi có suy nghĩ rằng số tiền này nhiều thật, còn nhiều hơn cả số tiền bán chị hai. Nếu bây giờ cô cầm số tiền này về quê thì cô mua lại được chị hai có được không nhỉ? Tất nhiên là không rồi. Vì bà Mai kia đã nói rất rõ ràng rồi mà, tao dắt chị hai đến bên kia là hết nhiệm vụ. Chuyện chị hai cô sống hay chết thì chả liên quan gì tới bà ta cả. Dù không có chị hai, nhưng những lúc mất mát thế này, Hạ Vi cũng muốn về quê lắm. Về cái nơi mà không ai chào đón cô, nhưng cô luôn khoe với các bạn là nhà mình. Về với những con người không ưa thích, thậm chí chẳng một ai xem cô là ruột thịt. Nhưng mỗi lần có ai hỏi đến gia đình, cô đều tự hào mà nói rằng nhà mình có 5 người con gái là Ngũ Long công chúa là tượng trưng cho sự hưng thịnh. Ngày xưa thì đúng vào thời khắc này, điện thoại của Hạ Vi đổ chuông. Số trên màn hình hiển thị một chữ 3. Là ba cô thấy cô bỏ nhà đi nên lo lắng hay sao? Ông gọi điện để tìm cô về sao? Vậy là ông đã không còn ghét cô nữa. Lúc này Hạ Vi có chút mừng rỡ. Như vậy là cô có thể về nhà rồi. Cô có thể cầm số tiền tuy không được sạch sẽ lắm. Thế nhưng dù sao cũng là do cô làm tháng này về để giúp đỡ gia đình của mình rồi. Nhưng khi bắt điện thoại, giọng nói lanh lảnh đầu dây bên kia như tát thẳng một ca nước lạnh vào mặt của cô, khiến cô lạnh lẽo đến chân người. Cái con quỷ này giỏi. Bữa nay bắt chước ai bỏ nhà ra đi thế? Là tiếng của chị ba cô. Chị ấy chỉ nhỏ hơn chị hai có 1 tuổi thôi, nhưng chưa bao giờ thương cô, dù cho chỉ là một góc của chị hai. Chị ấy càng nói càng cao giọng, có giỏi thì đừng bao giờ về nữa nha con. Cái nhà này không ai chào đón một đứa giết mẹ như mày đâu. Lời tựa của chị ấy như những mũi kim châm chọc vào trái tim của Hạ Vi, khiến nó đau đớn vô cùng. Tại sao vậy? Tại sao cùng một cha một mẹ với nhau mà các chị không thương em? Tại sao ba tạo ra con rồi mà không ngó ngàng gì tới con? Ba biết rõ là không phải do con hại mẹ, mà vì mẹ sinh nhiều con, cộng với việc sinh liên tục nhưng không được tẩm bổ nên cơ thể ngày một yếu đi. Đến khi sinh con thì mẹ không cầm cự được nữa, băng huyết đến tử vong. Con cũng là một nạn nhân. Từ lúc lọt lòng đã thiếu đi hơi ấm của mẹ, còn không được ba yêu thương. Chỉ có một chút chị hai vừa làm chị vừa làm mẹ cưu mang cô trên cõi đời này. Chị ba còn thao thao bất tuyệt chuyện gì nữa, nhưng Hạ Vi chẳng thể nghe được một từ nào. Tai cô nó cứ ù ù đi mọi loại âm thanh. Chị ba nói rồi cũng chẳng buồn quan tâm sao cô không trả lời. Hạ Vi đã tắt điện thoại vì sợ tốn tiền. Cuộc gọi vừa kết thúc, cô tháo cái sim điện thoại ra, ném đi thật xa rồi lập lời thề rằng cả đời này, dù cho có phải chết nơi đầu đường xó chợ, là hồn ma vất vưởng không có chốn dung thân, cô cũng sẽ không bao giờ quay trở lại căn nhà đó nữa. Sao nào, cô có đồng ý không mà suy nghĩ lâu vậy? Câu hỏi của Tấn Minh giúp Hạ Vi thoát khỏi đoạn ký ức đau khổ đó. Cô dùng tay quẹt ngang qua mắt, không ngăn cho nước mắt chảy xuống. Mỗi phải nhớ lại là một lần đau. Nhưng không sao, tất cả đã qua hết rồi. Con người mà, quan trọng nhất là phải biết sống cho hiện tại. Hạ Vi cố gắng nặn ra một nụ cười.
Anh nói thật chứ? Là thật. Vậy thì em đồng ý. Hạ Vi chỉ sợ anh trêu mình thôi. Nếu là thật thì quá tốt rồi. Suy nghĩ lâu như vậy cuối cùng cũng đồng ý rồi à? Không, nãy giờ em suy nghĩ về một chuyện khác. Chuyện gì? Về cuộc đời của em. Có gì đáng để nói sao? Có chứ. Em sợ nếu cuộc đời của em viết thành một cuốn tiểu thuyết thì sẽ có nhiều người mua lắm đấy. Nhưng mà em nói trước là em chỉ dành buổi tối thôi nhé. Buổi sáng Hạ Vi còn phải đi làm. Cô làm công nhân ở công ty may mặc, có lương tháng hẳn hoi đàng hoàng. Chỉ là số tiền quá ít không đủ để chi trả tiền viện phí mà thôi. Tấn Minh cũng không quan tâm lắm. Được thôi, dù sao tôi cũng không có nhu cầu buổi sáng. Dạ, anh chợt nhớ ra một điều, ngày mai xin nghỉ làm ở quán karaoke đi. Dạ, điều đã có Tấn Minh rồi thì Hạ Vi cũng không cần phải đến cái nơi khơi dậy lên những điều không tốt đẹp của cô trong quá khứ nữa. Vậy được rồi, tôi về. Khi nào cần tôi sẽ gọi. Mà anh tên là gì? Em còn chưa biết tên của anh. Tên Tấn Minh. Sau đó, anh ra về. Hạ Vi cứ như vậy mà trở thành tình nhân của anh. Mọi chuyện xảy ra trong buổi hôm nay cứ như một giấc mơ vậy. Sáng hôm sau, Tấn Minh đi thăm một đồng nghiệp đang nằm ở bệnh viện. Trùng hợp là người đồng nghiệp này nằm ngay cùng bệnh viện với thằng bé con của Hạ Vi. Như có ai xui khiến, anh thăm người đồng nghiệp của mình xong thì đến nơi thằng bé đang nằm, thăm cậu nhóc một tí. Cậu bé lúc này đang ngồi nhìn ra ngoài cửa sổ. Thấy anh vào, cậu nhóc rất vui, giống như là cô đơn thì tìm thấy một người bạn vậy. Chú tìm ai ạ? Chú là bạn của mẹ con. Chú đến thăm con. Đến bây giờ Tấn Minh mới nhìn rõ gương mặt cậu bé, có đường nét hao hao với ai đó mà anh đã từng gặp rồi, nhưng thời điểm hiện tại anh chẳng thể nhớ là ai. Mà dù sao chuyện cũng không liên quan tới anh. Chỉ cần anh thăm bệnh là được rồi. Con tên gì? Dạ, mẹ gọi con là Sunny. Là Sunny sao? Tấn Minh hơi khó hiểu hỏi lại. Cái tên này thật lạ đấy, anh chưa từng nghe qua bao giờ. Cậu nhóc lắc đầu. Dạ không, là Sunny. Sunny trong tiếng Anh có nghĩa là mặt trời. Tấn Minh hơi đơ người trong giây lát. Sunny thấy vậy thì tưởng anh chưa hiểu cái tên của mình nên cậu cố giải thích. Mẹ nói con là mặt trời của mẹ. Tấn Minh gật đầu mỉm cười. Con tên Sunny, tên con đẹp lắm đấy. Cậu nhóc được khen liền nở mũi. Dạ, con cũng thấy đẹp. Tấn Minh thấy con cô rất đáng yêu. Mặc dù chỉ hơn 3 tuổi thôi nhưng thằng bé một tiếng dạ, 2 tiếng vâng, không giống như những đứa trẻ ngỗ nghịch khác. Anh cũng muốn sau này mình sẽ có một đứa con thế này. Tấn Minh ngồi chơi với Sunny được 10 phút thì phải quay trở lại công ty làm việc, nên đánh lưu luyến tạm biệt. Anh còn hứa lần sau khi mình đến sẽ mang thật nhiều quà cho Sunny, khiến cậu bé vui lắm. Đã 3 ngày trôi qua nhưng Tấn Minh vẫn chưa gọi cho Hạ Vi một cuộc điện thoại nào cả. Đã nhiều lúc cô nghĩ có phải là anh đổi ý rồi không? Anh cảm thấy cô không xứng. Cô muốn gọi điện cho anh nhưng nhận ra là mình không có số. Thế là cô chán nản chờ đợi, chỉ mong anh sẽ không thay đổi quyết định của mình, xem cô như một trò đùa, như vậy sẽ nhục nhã và ê chề biết bao nhiêu. Đến buổi tối ngày thứ tư thì Tấn Minh gọi điện. Giọng anh nhẹ nhẹ như đã say vậy. Anh hẹn cô đến một khách sạn. Vừa gõ cửa phòng, anh ra mở cửa. Thấy cô, anh đã lập tức ôm cô mà ngấu nghiến, khiến Hạ Vi hơi lo sợ. Nhưng cô cố trấn an bản thân mình, vì đây là một trách nhiệm của nhân tình. Cô còn chưa kịp tắm, anh đã đè cô lên giường rồi lột sạch quần áo của cô rồi thỏa mãn bản thân. Những chuyện thế này ngoại trừ một lần cô trải qua lúc 18 tuổi trong trạng thái say bia thì như kinh nghiệm của cô là không có. Tấn Minh vội vã hấp tấp thế này khiến cô lúng túng, chẳng biết phải làm sao. Chỉ có thể nằm im mặc anh muốn làm gì đó thì làm. Sau một hồi vần vũ mệt nhoài và đầy đau đớn, cuối cùng anh cũng rút ra và xả tất cả ra bên ngoài. Tấn Minh đã tỉnh táo hơn hẳn, nhận thấy môi dưới của Hạ Vi bị cắn đến sưng tấy lên, có lẽ vì đau nên chịu đựng, anh cảm thấy thương xót. Tấn Minh hôn lên trán cô dịu dàng, tôi lại bị người ta bỏ thuốc nên không kiềm chế được bản thân. Xin lỗi em nhiều. Nghe được câu xin lỗi của anh là ngay lập tức Hạ Vi không còn cảm thấy ấm ức nữa mà ngược lại còn biết ơn anh. Mấy ai lại đi xin lỗi một người mà mình đã bỏ tiền ra chứ? Dạ, em không sao. Tôi đi tắm một chút rồi đưa em về bệnh viện. Hạ Vi nằm trên giường nghỉ một chút, suy nghĩ lại những điều anh vừa nói. Anh nói anh lại bị người ta bỏ thuốc, vậy có nghĩa là anh trước đây từng bị người ta làm rồi sao? Cũng phải thôi,
Nếu không một người sạch sẽ như anh sao có thể gấp gáp đến mức cô còn chưa tắm mà anh vẫn làm rồi. Trong đầu của Hạ Vi lại có một câu hỏi khác, anh làm nghề gì mà để bị ghét đến mức thế nhỉ? Nhưng ở trong cái xã hội này, làm nghề gì mà chẳng phải bon chen, không bị người này ghét thì cũng bị người kia thù. Tấn Minh tắm xong, Hạ Vi cũng vào tắm thật sạch sẽ rồi mới trở về bệnh viện. Cô không muốn con trai của mình nhìn thấy cơ thể nhớp nháp này của mẹ nó. Những ngày sau đó, cuộc sống của Hạ Vi cứ bình thường trôi qua. Buổi sáng cô đi làm, chiều tan tầm về lại đến bệnh viện ở đó với con đến sáng ngày hôm sau. Thi thoảng Tấn Minh có gọi cho cô nhưng số lần rất ít, chỉ đếm trên đầu ngón tay. Hạ Vi nghĩ chắc là anh thương tình nên tạo điều kiện cho mẹ con cô có thời gian ở bên nhau. Tuy nhiên, Tấn Minh vẫn chuyển tiền đều đều vào tài khoản của cô cho tới mấy tháng sau. Vào một đêm rất đẹp trời, sau một hồi cuồng nhiệt qua đi tại nhà Tấn Minh, Hạ Vi vội vàng sửa sang quần áo để đến bệnh viện. Bệnh của con em phải ở bệnh viện 24/24 để người ta theo dõi à? Tấn Minh hỏi cô. Hạ Vi vừa mặc quần áo vừa trả lời anh. Dạ không. Vậy sao mấy tháng nay tôi không thấy em đưa thằng bé về nhà? Chỉ là Tấn Minh thấy thằng bé luôn luôn ở trong viện nên hơi tò mò. Lúc này Hạ Vi mặc quần áo xong xuôi, ai cũng nói ở viện không tốt, nhưng thật sự thì tốt hơn ở nhà trọ chỗ em rất nhiều. Hai mẹ con Hạ Vi ở khu nhà trọ sập sệ, một tháng thuê nhà vừa tính luôn tiền điện lẫn tiền nước thì vẫn chưa tới 1 triệu, nên không thể đòi hỏi điều gì quá đáng. Ngược lại, Hạ Vi thấy ở bệnh viện rất tốt, phòng bệnh sạch sẽ, ga giường ngày ngày được thay sạch, còn có các cô y tá hay đến chơi với Sunny những lúc cô đi làm. Hay là em và cu Sunny dọn tới đây ở đi? Như vậy sao được ạ? Đây là nhà của anh mà. Em chỉ là một tình nhân, làm sao có thể dọn về ở? Hơn nữa còn dắt theo cả con cái. Tấn Minh hiểu những lo lắng của Hạ Vi nên đưa ra lý do để cô đồng ý. Sao lại không được? Nhà tôi chỉ có một mình tôi thôi. Hai mẹ con em dọn về ở chung cho căn nhà đỡ hiu quạnh. Bao giờ cô Sunny cần về bệnh viện, tôi chở hai mẹ con đi. Hạ Vi nghe vậy thì mừng rỡ lắm. Thật sự vậy ạ? Em cảm ơn anh. Cô ôm chầm lấy anh. Sống mũi cô tự nhiên cay cay. Tấn Minh tốt với cô quá. Trên thế gian này, ngoài chị hai ra, Tấn Minh là người thứ hai tốt với cô như vậy. 1 phút sau, Hạ Vi buông anh ra. Xong rồi, đi thôi. Chờ em một chút. Mấy ngày sau thì Hạ Vi dọn khỏi nhà trọ cùng con trai, dọn đến nhà Tấn Minh ở. Thằng bé lần đầu được đến nhà ở to thế này nên thích lắm. Cứ táy máy tò mò mọi thứ, hết đụng cái này rồi lại chạm cái kia. Hạ Vi thấy Tấn Minh không có nét gì khó chịu trên gương mặt, nhưng cô ngại lắm, cứ sợ cu Sunny làm hư hỏng thứ gì đó của anh. Cô vỗ về con, Sunny đừng có động vào đồ của chủ nhà chứ, lỡ hư đồ của chú ra thì tiền đâu mà đền chúng. Thằng bé nghe lời mẹ lắm, mẹ nói một thì không bao giờ dám cãi lại. Mặc dù thích lắm nhưng không dám đụng vào đồ nữa, chỉ có thể nhìn ngắm mà ánh mắt thèm thuồng thôi. Tấn Minh thấy vậy thì bật cười, không sao đâu, chỉ là mấy món đồ trang trí thôi mà. Em làm gì mà khó khăn với con quá vậy? Sunny nghe vậy thì khoanh tay lại thưa, không ạ, mẹ dặn Sunny không được đụng vào đồ của người khác nhưng con thấy đẹp quá. Sunny xin lỗi chú. Chú nói là không sao mà con. Cô rất ngoan ngoãn. Hạ Vi rất vui, nhưng cô cũng rất đau lòng. Ước gì mình có thể mua được mọi thứ mà thằng bé thích. Hạ Vi bế thằng bé lên, ngày mai mẹ mua đồ chơi cho con nha. Dạ. Buổi tối, Sunny đã ngủ rồi. Tấn Minh vẫn còn làm việc. Hạ Vi pha một ly sữa mang vào phòng làm việc cho anh. Làm việc buổi tối thì nên uống sữa. Em để đó đi. Rất khuya rồi mà Tấn Minh vẫn gõ gõ cái gì đó vào máy tính. Hạ Vi tò mò nên có liếc trộm một ít. Nhưng khổ nỗi kiến thức hạn hẹp, cô nhìn mà chẳng hiểu cái gì cả. Chỉ thấy có một dòng in đậm phía trên, kế hoạch phát triển. Hạ Vi đánh liều hỏi anh một câu, anh ơi, anh làm ngành gì thế hả? Tấn Minh đáp, anh là trưởng phòng kinh doanh của một công ty thôi. Hạ Vi không biết cụ thể trưởng phòng kinh doanh là làm những gì, thế nhưng xem ra tiền lương nhiều lắm. Anh có thể mua được nhà đẹp, còn có cả xe hơi. Nhưng đọc được suy nghĩ của cô, Tấn Minh cười, tiền lương của tôi không nhiều khổ đâu, chỉ có đủ để nuôi sống bản thân. Ngừng một chút, anh nói tiếp, và nuôi em thôi. Hạ Vi ngại nên cười hi hi. Sau đó, cô nhìn xuống sọt rác, thấy anh bỏ một số tờ giấy A4 đã ghi một mặt còn mặt kia trắng tinh. Hạ Vi chỉ tay vào sọt rác, anh ơi,
Giấy này bỏ à? Vậy cho em xin được không? Em lấy đi. Mặc dù hơi khó hiểu, nhưng Tấn Minh vẫn đồng ý. Dù sao thì không cho cô anh cũng sẽ vứt đi mà. Hạ Vi gom lại xấp giấy rồi ra khỏi phòng. Trước khi đi còn dặn anh làm việc ít thôi, còn đi ngủ sớm nha. Mãi tới mấy ngày sau Tấn Minh mới biết mục đích của Hạ Vi xin giấy anh là cô đưa cho Sunny để cu cậu vẽ tranh. Con người ta phải túng quẫn tới mức nào mới có thể tiết kiệm như thế. Sau mấy ngày sống chung một nhà thì Tấn Minh biết được Sunny có rất nhiều sở thích. Ví dụ, cậu bé thích vẽ, hơn nữa vẽ rất đẹp. Cậu nhóc vui vẻ nhận lấy xấp giấy mẹ đưa cho rồi vẽ vời lên đó đủ kiểu. Hôm nay được một hôm Tấn Minh đi làm về sớm nên quyết định sẽ đến cửa hàng đồ chơi mua cho Sunny mấy loại bút màu để vẽ cùng một bộ mô hình lắp ráp siêu nhân. Anh mua xong thì mỉm cười, cô Sunny chắc chắn rất thích đây. Không hiểu sao thấy cậu nhóc vui, tự nhiên Tấn Minh lại vui lên. Chắc là sống chung nhà nên có tình cảm. Anh về tới nhà thấy nhà cửa yên ắng nên anh nghĩ có lẽ cô chưa về. Tấn Minh lên phòng Sunny xem sao đang làm cái gì. Lên tới nơi, cửa phòng Sunny không đóng. Anh nghe bên trong có tiếng hai người nói chuyện nhỏ tiếng với nhau khiến anh tò mò. Hạ Vi đang ngồi trên ghế vẽ vời với cô Sunny. Trên người cô vẫn mặc một bộ đồng phục công ty may mặc, hẳn là cô vừa đi làm về còn chưa kịp thay quần áo. Hạ Vi nhìn con vẽ tranh rồi chỉ vào tranh. Sunny đang vẽ ai vậy? Sunny cười chỉ bàn tay với những ngón tay bé xíu của mình lên bức tranh. Dạ, Sunny vẽ mẹ nè, Sunny cả chú Tấn Minh nữa. Hạ Vi thơm lên trán con một cái. Sao lại có chú Tấn Minh? Con thích chú lắm sao? Dạ. Rồi Sunny ngây ngô hỏi mẹ một câu. Mẹ ơi, chú Tấn Minh có phải là ba của Sunny không? Tấn Minh nhìn thấy rất rõ nét trên mặt của Hạ Vi thoáng buồn. Nhưng rất nhanh cô tươi cười với con trai. Không phải đâu. Chú chỉ là bạn của mẹ thôi mà. Sunny nhớ ba hả? Giọng thằng bé buồn buồn. Dạ, vì con chưa từng thấy ba. Ba có đẹp như chú Tấn Minh không hả mẹ? Hạ Vi phải trả lời với con làm sao đây? Hình như dáng người, khuôn mặt người ta thế nào cô còn không biết nữa mà. Hạ Vi lảng tránh sang một chuyện khác. Sunny quên lời mẹ nói rồi hả? Ba đang ở một nơi rất xa. Khi nào Sunny cao lớn như chú Tấn Minh, ba sẽ về, có được không? Sunny buồn lắm, rất buồn, nhưng Sunny rất thương mẹ. Mẹ nói gì Sunny cũng chịu. Hạ Vi nhìn đồng hồ, Sunny ngồi đây vẽ tranh tiếp nha. Mẹ xuống nhà nấu ăn, Sunny đói rồi đúng không? Giờ này chắc anh cũng sắp về rồi. Dạ. Sunny vâng lời mẹ một tiếng. Hạ Vi vừa ra khỏi cửa thì nhìn thấy Tấn Minh đang đứng ở đó. Nhưng mắt cô lại nhìn xuống hai tay đang xách những đồ lỉnh kỉnh kêu của anh. Anh về từ lúc nào vậy ạ? Tôi vừa mới về. Thế em không ở phòng nên sang đây à? Dạ. Thấy Hạ Vi cứ nhìn chằm chằm vào những món đồ mình xách, Tấn Minh thật sự rất muốn cười. Anh hắng giọng, thôi em đi thay đồ đi, tôi vào phòng của cô Sunny một lát. À, dạ. Khi Tấn Minh vào trong phòng, nói lớn một câu, em đừng nấu cơm, hôm nay tôi lãnh lương, ra nhà hàng ăn. Dạ. Anh tới chỗ Sunny đang ngồi. Cô Sunny thấy anh thì mừng lắm, định nhào tới ôm anh nhưng giữa chừng thì khựng lại, như nhớ ra một điều gì đó. Sunny lễ phép chào anh, chào chú ạ. Tấn Minh xoa đầu thằng bé, giỏi. Nè, đưa đồ chơi cho Sunny. Chú mua cho Sunny này. Sunny có thích không? Sunny mừng rỡ nhưng không dám nhận đồ của anh. Tấn Minh nhét vào tay cậu bé. Nhận đi, mẹ cho phép Sunny nhận đó. Thật ạ, cảm ơn chú. Sunny ôm tất cả vào lòng như một món báu vật. Thì ra Sunny rất thích. Hạ Vi tắm rửa thay đổi xong thì quay trở lại phòng Sunny. Tấn Minh vẫn còn đang ở đây. Hạ Vi thấy con cô đang chơi lắp ráp mô hình siêu nhân. Thằng bé có vẻ thích lắm. Cũng phải thôi, con cô chưa từng được chơi những món đồ chơi đắt đỏ thế này bao giờ. Hạ Vi nhìn anh, em cảm ơn ạ. Nhưng lần sau anh đừng mua nữa. Anh cứ thế này em ngại lắm. Tấn Minh vô tư, chỉ có một ít quà thôi mà. Hôm nay tôi lãnh lương mà. Em yên tâm đi, những thứ này không có đáng bao nhiêu tiền đâu. Hạ Vi chỉ có thể giả một tiếng. Buổi tối, bọn họ cùng nhau đến một nhà hàng sang trọng. Ba người cứ như một gia đình, khiến nhiều người thầm ngưỡng mộ. Người chồng nhìn trưởng thành, cô vợ tuy còn trẻ nhưng xinh đẹp động lòng người. Đứa con nhỏ lại có nét gì đó giống người chồng. Phục vụ mang menu ra, lịch sự hỏi, gia đình muốn dùng món gì ạ? Tấn Minh nhìn sơ qua menu một lần rồi hỏi Hạ Vi,
em chọn được món gì chưa? Hạ Vi nhìn menu mà sợ người. Một món ăn đơn giản lại có giá gần 1 triệu, còn có món Pháp, món Mỹ gì đó giá hơn 2 triệu. Đồ gì mà còn đắt đỏ hơn cả vàng vậy? Hạ Vi chọn những món rẻ tiền nhất. Tấn Minh thấy vậy thì khẽ cười, giật menu từ trong tay của cô, tùy ý gọi bò bít tết, súp cua và một số món hải sản khác. Anh gọi nhiều như vậy ăn sao hết? Hạ Vi thấy nóng mặt lắm nhưng không dám cãi lại anh nên chỉ có thể góp ý với anh như vậy thôi. Tấn Minh cười, ăn hết mà. Anh nhớ ra điều quan trọng, em với Sunny có bị dị ứng với hải sản không? Không ạ. Sau bữa ăn đó, Tấn Minh đưa thẻ cho người ta tính tiền rồi hóa đơn đi khiến Hạ Vi không biết là bữa ăn đó hết bao nhiêu tiền. Buổi tối Hạ Vi du Sunny ngủ xong thì trở về phòng. Tấn Minh đang nằm trên giường với vẻ rất suy nghĩ. Hạ Vi nhẹ nhàng lại gần anh. Sao vậy? Khó chịu ở đâu à? Tấn Minh lắc đầu. Hạ Vi thấy vậy thì ngồi lên giường, nâng đầu anh gác lên đùi của mình. Hay để em massage cho anh nhé. Mỗi lần anh thấy khó chịu cô đều làm thế này mà có vẻ như rất có hiệu quả. Mệt mỏi của anh vơi đi trông thấy. Cũng được. Thật ra Tấn Minh rất thích được cô massage cho mình. Đôi tay nhỏ bé mịn màng của cô xoa xoa nhẹ nhẹ hai bên thái dương của anh khiến anh thật sự thoải mái. Cứ coi như đó là một liều thuốc tịnh tâm an thần vậy. Một khoảng không gian yên ắng bao trùm lên căn phòng. Tấn Minh nhắm hờ đôi mắt, còn Hạ Vi vẫn đang massage cho anh. Chỉ mong sao anh vơi đi mệt mỏi được vài phút. Tấn Minh lên tiếng, tôi có một chuyện rất tò mò. Nếu em cảm thấy không thoải mái, đừng trả lời nhé. Dạ, trước giờ anh không phải là một người thích tò mò chuyện của người khác, nhưng từ lúc biết em đến nay, mọi chuyện liên quan đến em anh đều muốn tìm hiểu. Rốt cuộc là tại sao thì anh không biết. Anh chỉ biết rằng có một cảm giác không tên nào đó thôi thúc anh muốn anh tìm hiểu rõ hơn về em. Anh muốn hỏi em về chuyện gia đình của Sunny. Tấn Minh mở mắt, nhìn thẳng vào Hạ Vi. Và cả những gì em vừa kể, về cuộc đời em. Anh muốn biết hết. Hạ Vi giật mình. Cô không nghĩ anh lại muốn đào sâu đến vậy. Lẽ ra cô không nên kể lể những chuyện đó. Anh thật sự muốn biết sao? Giọng cô run run. Tấn Minh siết nhẹ eo cô, kéo cô lại gần hơn. Có gì mà không muốn biết? Em không tin tôi sao? Không phải, chỉ là những chuyện đó không hay ho gì cả. Cô cúi đầu, tránh ánh mắt anh. Chuyện của em, dù thế nào, cũng là chuyện của em. Tôi muốn hiểu. Kể cho tôi nghe đi, Hạ Vi. Giọng Tấn Minh pha lẫn sự dịu dàng và kiên định, khiến cô cảm thấy một sự an toàn lạ lùng. Có lẽ, anh là người đầu tiên thực sự muốn lắng nghe cô. Hạ Vi hít một hơi thật sâu, bắt đầu câu chuyện cuộc đời mình, chi tiết hơn những gì cô đã thoáng qua trước đó. Quá khứ của Hạ Vi, những vết sẹo khó phai. Hạ Vi kể về tuổi thơ khốn khó ở một vùng quê nghèo, nơi tư tưởng trọng nam khinh nữ ăn sâu vào tiềm thức của bà nội cô. Bà em và mẹ em, họ chỉ muốn làm bà nội vui lòng, nên cứ thế sinh con. Mẹ em sinh liên tiếp 4 chị gái, rồi đến em là người thứ 5 thì bà mất trên bàn đẻ. Giọng Hạ Vi nghẹn lại. Vì em là con gái, lại vì mẹ em mất khi sinh em, ba em đã oán trách em từ đó. Ông ấy không bao giờ ngó ngàng đến em. Cô kể về sự xa lánh của các chị, những lời mắng nhiếc ngày ngày gieo rắc vào tâm hồn non nớt của cô. Chỉ có chị hai là thương em. Chị ấy hiểu chuyện hơn và luôn chăm sóc em như một người mẹ. Nụ cười thoáng nở trên môi cô khi nhắc về chị hai, nhưng rồi lại vụt tắt. Em cứ nghĩ mình sẽ được sống cùng chị hai mãi mãi. Tấn Minh lắng nghe, không chen ngang. Anh cảm nhận được nỗi đau trong từng lời nói của cô. Năm em 18 tuổi, bà nội em bị bệnh nặng, cần một số tiền lớn để chữa trị. Hạ Vi tiếp tục, giọng đầy xót xa. Chị hai là chị cả, ngậm ngùi nghe theo lời mai mối, sang Đài Loan lấy chồng. Đổi lại, gia đình em có tiền chữa bệnh cho bà nội. Ngày chị hai đi, cũng là lúc em mất liên lạc với chị ấy mãi mãi. Em có tìm người mai mối, nhưng bà ta nói gia đình nhà chồng chị hai là hào môn, không thích liên lạc. Em không biết chị ấy sống ra sao, có thật sự được làm dâu hào môn không, hay chỉ là người giúp việc, người đẻ thuê. Cô im lặng một lúc, cố nén những giọt nước mắt đang trực trào. Em buồn lắm, về nhà lại bị các chị lớn xa lánh. Em chỉ có thể ráng học hết lớp 12 rồi cầm tấm bằng lên thành phố. Hạ Vi cười nhạt, một nụ cười đầy chua xót. Em ngây thơ nghĩ rằng mình sẽ được học đại học, sẽ có một công việc ổn định, thành công, rồi về giúp đỡ gia đình, để ba không ghét em nữa.
và quan trọng nhất là phải kiếm thật nhiều tiền để tìm chị hai. Nhưng em đã lầm. Giọng cô thì thầm. Một đứa con gái nhà quê, không tiền, không giấy giới thiệu, học bạ cũng chẳng mấy ấn tượng, thì trường đại học nào dám nhận. Em lang thang, đói khát trên phố. Rồi em thấy tờ giấy tuyển nhân viên karaoke. Em lại ngây thơ nghĩ phục vụ chỉ là mang đồ uống thôi. Cô kể về đêm định mệnh đó, đêm cô bị chuốc thuốc và mất đi tất cả. Khi em cầm 50 triệu trên tay, em biết mình đã mất đi thứ quý giá nhất. Người ta nghĩ em là gái gọi. Hạ Vi nhắm nghiền mắt. Em sai rồi, sai khi nghĩ cuộc sống trên thành phố sẽ khác, sai khi làm công việc không phù hợp, và cái sai lớn nhất là bỏ nhà đi khi chẳng hiểu gì về cái gọi là thành phố này. Tấn Minh nắm lấy tay Hạ Vi, đan chặt những ngón tay anh vào tay cô. Anh không nói gì, chỉ lặng lẽ truyền hơi ấm. Em tìm ông chủ quán, muốn gặp người đàn ông đó để vứt tiền vào mặt anh ta, nhưng ông ta nói không biết, rồi đưa em thêm tiền bịt miệng. 50 triệu tiền đổi lấy danh dự cả đời, là đắt hay rẻ đây? Hạ Vi mở mắt, nhìn vào khoảng không vô định. Lúc đó em có nghĩ, số tiền này nhiều thật, còn nhiều hơn cả số tiền bán chị hai. Liệu có mua lại được chị hai không? Nhưng tất nhiên là không rồi. Cô kể về cuộc điện thoại của ba, về hy vọng được trở về nhà, và rồi là những lời cay nghiệt của chị ba. Con quỷ này giỏi. Bữa nay bắt chước ai bỏ nhà ra đi thế? Có giỏi thì đừng bao giờ về nữa nha con. Cái nhà này không ai chào đón một đứa giết mẹ như mày đâu. Tim em đau lắm, Tấn Minh. Tại sao lại như vậy? Tại sao cùng một cha một mẹ mà các chị không thương em? Bà biết rõ không phải do con hại mẹ, mà vì mẹ sinh nhiều con, lại không được tẩm bổ, mẹ mất vì băng huyết. Con cũng là nạn nhân. Từ lúc lọt lòng đã thiếu hơi ấm của mẹ, không được ba yêu thương, chỉ có một chút chị hai vừa làm chị vừa làm mẹ kêu mang con trên cõi đời này. Em tháo sim điện thoại, ném đi thật xa. Em thề cả đời này, dù có chết đầu đường xó chợ, làm hồn ma vất vưởng, em cũng sẽ không bao giờ quay lại căn nhà đó nữa. Hạ Vi quay lại nhìn Tấn Minh. Anh ơi, đó là tất cả. Anh có cảm thấy em rắc rối và không đáng tin không? Tấn Minh nhẹ nhàng nâng cằm cô, ép cô nhìn vào mắt anh. Không, Hạ Vi, tôi cảm thấy em mạnh mẽ hơn bất kỳ ai tôi từng gặp. Em đã trải qua nhiều điều tồi tệ, nhưng em vẫn đứng vững. Và quan trọng hơn, em là một người mẹ tuyệt vời. Anh siết chặt tay cô. Vậy nên, tôi mới nói, tôi muốn em trở thành nhân tình của tôi. Không phải vì tôi cần một cô gái, mà vì tôi muốn chăm sóc cho em, cho Sunny. Tôi muốn em có một cuộc sống tốt hơn. Hạ Vi nhìn anh, đôi mắt ngấn nước. Anh nói thật sao? Thật, rất thật. Em sẽ không phải đi làm ở quán karaoke nữa. Tôi sẽ lo cho em và Sunny. Nhiệm vụ của em bây giờ là chăm sóc bản thân, chăm sóc Sunny, và để tôi chăm sóc hai mẹ con em. Một giọt nước mắt lăn dài trên má Hạ Vi. Cô ôm chầm lấy Tấn Minh, vùi mặt vào ngực anh. Lần đầu tiên trong đời, cô cảm thấy mình được bao bọc, được che chở, không phải bởi chị hai, mà bởi một người đàn ông xa lạ, người đã mở ra một trang mới trong cuộc đời đầy sóng gió của cô. Anh ơi, em cảm ơn anh. Giọng cô nghẹn ngào. Tấn Minh vỗ về lưng cô, mỉm cười. Đừng cảm ơn. Hãy tin tôi, Hạ Vi. Những ngày đầu tiên ở nhà Tấn Minh giống như một giấc mơ đối với Hạ Vi. Ngôi nhà rộng rãi, tiện nghi, khác xa căn phòng trọ chật chội mà hai mẹ con cô từng sống. Sunny, đứa con trai bé bỏng của cô, dường như cũng cảm nhận được sự thay đổi tích cực này. Thằng bé không còn vẻ u sầu, buồn bã như khi ở bệnh viện, thay vào đó là sự tò mò và phấn khích không ngừng. Mỗi buổi sáng thức dậy, Sunny lại chạy khắp các phòng, đôi mắt tròn xoe ngắm nhìn mọi thứ xung quanh. Tấn Minh đã mua thêm rất nhiều đồ chơi cho thằng bé, từ những bộ xếp hình phức tạp đến những chiếc xe ô tô mô hình đủ màu sắc. Nhìn con vui vẻ, Hạ Vi cảm thấy lòng mình ấm lại. Cô vẫn giữ thói quen dậy sớm, nhưng thay vì vội vã đến xưởng may hay bệnh viện, cô chuẩn bị bữa sáng cho Tấn Minh và Sunny. Những món ăn đơn giản, đậm chất quê hương mà cô học được từ mẹ và chị hai, nay được cô nấu bằng tất cả tình yêu thương. Tấn Minh, vốn quen với những bữa ăn do người giúp việc chuẩn bị hoặc đồ ăn nhà hàng sang trọng, lại tỏ ra rất thích thú với những món ăn của Hạ Vi. Anh thường khen ngợi, khiến cô thấy lòng mình nở hoa. Buổi sáng, sau khi Tấn Minh đi làm, Hạ Vi dành thời gian chăm sóc Sunny. Cô đưa thằng bé đi dạo trong khu vườn nhỏ của ngôi nhà, kể cho con nghe những câu chuyện cổ tích,
hay đơn giản chỉ là ngồi cùng con vẽ tranh trên những tờ giấy A4 trắng tinh mà Tấn Minh bỏ đi. Cô không còn phải lo lắng về tiền viện phí hàng ngày, không còn phải giật mình giữa đêm vì tiếng chuông điện thoại từ bệnh viện báo tin khẩn cấp. Mọi gánh nặng dường như được Tấn Minh gánh vác, đổi lại là sự bình yên mà cô chưa từng dám mơ tới. Tuy nhiên, trong sâu thẳm trái tim Hạ Vi, vẫn có những nỗi lo lắng âm ỉ. Cô biết mình là ai, và Tấn Minh là ai. Cô chỉ là một nhân tình, một người phụ nữ với quá khứ không mấy trong sạch, còn anh là một người đàn ông thành đạt, có địa vị trong xã hội. Mối quan hệ này có thể kéo dài bao lâu? Liệu một ngày nào đó anh sẽ cảm thấy chán trường, và cô sẽ lại trở về với cuộc sống cũ, hay tệ hơn là không còn nơi nào để đi? Những suy nghĩ đó đôi khi khiến cô mất ngủ, nhưng nhìn gương mặt bình yên của Sunny khi ngủ say, cô lại tự nhủ phải cố gắng trân trọng từng khoảnh khắc này. Tấn Minh cũng rất khác so với những gì cô tưởng tượng về một ông chủ. Anh không hề tỏ ra khinh thường hay coi rẻ cô. Ngược lại, anh rất tinh tế và quan tâm. Anh thường hỏi han về cảm xúc của cô, về Sunny. Anh đưa cô đi mua sắm, chọn cho cô những bộ quần áo đẹp, nhưng cô thường chỉ chọn những món đồ đơn giản, hợp với mình. Tấn Minh không ép buộc, anh chỉ mỉm cười và nói, cứ chọn những gì em thích, tiền không phải vấn đề. Một buổi tối, khi Sunny đã ngủ say, Hạ Vi ngồi bên giường, vuốt ve mái tóc mềm mại của con. Tấn Minh bước vào, ngồi xuống bên cạnh cô. Sunny ngủ rồi à? Anh khẽ hỏi. Dạ, thằng bé hôm nay chơi nhiều nên ngủ sớm. Hạ Vi đáp, giọng dịu dàng. Em có thấy ổn không? Mọi thứ, có ổn không? Tấn Minh nhìn cô, ánh mắt chứa đựng sự quan tâm chân thành. Hạ Vi quay sang anh, đôi mắt hơi ngấn nước. Em không biết phải nói gì. Em chưa từng nghĩ cuộc sống của mình lại có thể thay đổi như thế này. Anh tốt với mẹ con em quá. Tấn Minh đặt tay lên vai cô, xoa nhẹ. Đừng nói như vậy. Tôi đã nói rồi, hãy tin tôi. Tôi muốn làm điều này. Em không cần phải lo lắng gì cả. Nhưng, em sợ. Hạ Vi ngập ngừng. Em sợ một ngày nào đó anh sẽ hối hận. Em không xứng đáng. Tấn Minh nhíu mày, có chút không hài lòng. Hạ Vi, đừng bao giờ nói em không xứng đáng. Cuộc sống này không ai hoàn hảo. Em đã trải qua nhiều khó khăn, nhưng em vẫn giữ được sự lương thiện. Tôi nhìn thấy điều đó, và tôi tin em. Anh kéo cô lại gần hơn, ôm nhẹ vào lòng. Hãy cứ sống một cuộc sống bình thường. Hãy chăm sóc Sunny thật tốt. Đó là điều duy nhất tôi cần em làm. Trong vòng tay Tấn Minh, Hạ Vi cảm thấy một sự ấm áp lạ lùng, một sự an ủi mà cô chưa từng trải qua. Cô tựa đầu vào ngực anh, nghe tiếng tim anh đập đều đều. Có lẽ, đây chính là bình yên mà cô hằng khao khát. Tuy nhiên, Tấn Minh cũng có những bí ẩn riêng. Anh thường xuyên đi công tác, có khi vài ngày, có khi cả tuần. Những lúc đó, anh chỉ gọi điện về dặn dò người giúp việc chăm sóc Hạ Vi và Sunny thật tốt. Anh không bao giờ nói rõ về công việc của mình hay những nơi anh đến. Hạ Vi tò mò, nhưng cô biết mình không có quyền hỏi. Cô chỉ có thể tin tưởng và chờ đợi anh trở về. Có lần, khi Tấn Minh về nhà sau một chuyến công tác dài, Hạ Vi thấy anh có vẻ mệt mỏi, trên trán có một vết xước nhỏ. Cô lo lắng hỏi, anh có sao không? Vết xước này. Tấn Minh xua tay, không sao đâu, chỉ là sơ suất nhỏ thôi. Đừng lo. Anh cười trấn an, nhưng Hạ Vi vẫn cảm thấy có điều gì đó không ổn. Anh không phải là người dễ bị thương, và công việc kinh doanh thì không nên có những vết xước như vậy. Một hôm, khi Hạ Vi đang dọn dẹp phòng làm việc của Tấn Minh, cô vô tình thấy một tập tài liệu kẹp trong một cuốn sách. Tò mò, cô mở ra xem. Bên trong là những bản vẽ kỹ thuật phức tạp, những sơ đồ kiến trúc chi tiết và những con số khổng lồ. Phía trên có dòng chữ in đậm, dự án thiên đường ánh sáng. Hạ Vi không hiểu những thuật ngữ chuyên ngành đó, nhưng cô lờ mờ đoán được rằng Tấn Minh không chỉ là một trưởng phòng kinh doanh bình thường. Công việc của anh có vẻ phức tạp và quy mô hơn rất nhiều. Cô nhanh chóng đặt lại tập tài liệu vào chỗ cũ, lòng đầy thắc mắc. Sự tò mò trong Hạ Vi ngày càng lớn. Ai là người đã bỏ thuốc Tấn Minh? Anh làm nghề gì mà lại có những vết thương, những tài liệu bí ẩn như vậy? Liệu anh có đang che giấu điều gì nguy hiểm không? Những câu hỏi cứ luẩn quẩn trong đầu cô. Cô nhớ lại buổi tối đầu tiên, khi Tấn Minh nói tôi lại bị người ta bỏ thuốc. Từ lại đó ám chỉ rằng anh đã từng trải qua chuyện này nhiều lần. Điều đó khiến Hạ Vi cảm thấy lo lắng hơn cho anh. Một người đàn ông có địa vị,
có tài sản như Tấn Minh chắc chắn sẽ có rất nhiều đối thủ, hoặc những kẻ muốn hãm hại anh. Một buổi chiều nọ, Hạ Vi đang chuẩn bị bữa tối thì điện thoại Tấn Minh reo. Anh đang ở trong phòng tắm nên cô không tiện nghe. Cô nhìn thấy tên người gọi trên màn hình là Sói Đen. Một cái tên kỳ lạ, khiến cô rợn người. Cô vội đặt điện thoại xuống, không dám động vào. Khi Tấn Minh ra khỏi phòng tắm, anh thấy điện thoại, nhíu mày nhìn tên người gọi, rồi nhanh chóng bắt máy. Giọng anh trầm thấp, pha chút căng thẳng, có chuyện gì? Hạ Vi không nghe rõ cuộc nói chuyện, nhưng cô cảm nhận được sự nghiêm trọng trong đó. Tấn Minh nói chuyện bằng những từ ngữ khó hiểu, về giao dịch, hàng hóa, thời điểm vàng. Sau đó, anh kết thúc cuộc gọi với một câu, được, tôi sẽ xử lý. Tắt máy, Tấn Minh quay lại nhìn Hạ Vi, thấy cô đang đứng đó, ánh mắt đầy lo lắng. Anh cười gượng, chỉ là công việc thôi mà. Đừng lo. Sói Đen, là ai vậy anh? Hạ Vi không kìm được tò mò. Tấn Minh hơi khựng lại, rồi đáp, đó là một đối tác làm ăn thôi. Người ta có biệt danh vậy. Anh nói dối, Hạ Vi cảm nhận được điều đó. Ánh mắt anh thoáng qua một tia cảnh giác mà cô chưa từng thấy trước đây. Vậy sao? Anh cẩn thận nhé. Hạ Vi chỉ có thể nói vậy, trong lòng chất chứa những nghi vấn. Những sự kiện nhỏ nhặt này dần dần chồng chất, tạo thành một bức tranh mờ ảo về Tấn Minh. Anh không chỉ là một trưởng phòng kinh doanh bình thường. Anh có vẻ như đang dính líu đến một thế giới phức tạp và nguy hiểm hơn rất nhiều. Cô sợ hãi, nhưng đồng thời, một cảm giác lo lắng cho anh cũng bắt đầu nhen nhóm trong lòng cô. Cô không muốn anh gặp chuyện gì. Những ngày tháng tiếp theo, cuộc sống của Hạ Vi vẫn diễn ra bình dị và đầy đủ, nhưng trong tâm trí cô, những bóng ma của sự nghi ngờ và lo lắng về Tấn Minh ngày càng lớn dần. Anh vẫn yêu thương, quan tâm mẹ con cô hết mực, nhưng những chuyến đi công tác bí ẩn, những cuộc điện thoại với Sói Đen hay những vết xước lạ trên người anh đã gieo vào lòng cô một hạt giống bất an. Một buổi chiều, khi Tấn Minh đang chơi đùa với Sunny trong vườn, Hạ Vi nhận được cuộc gọi từ một số lạ. Cô ngập ngừng bắt máy. Alo, cô là Hạ Vi đúng không? Giọng nói lạnh lùng, sắc bén từ đầu dây bên kia khiến Hạ Vi rùng mình. Tôi là người quen của Tấn Minh. Có chuyện tôi cần nói với cô. Chuyện gì vậy? Hạ Vi cảm thấy tim mình đập loạn xạ. Tấn Minh không đơn giản như cô nghĩ đâu. Anh ta dính líu đến những chuyện mà cô không thể tưởng tượng được. Cô và con trai cô đang ở cạnh một hiểm họa. Giọng nói kia đầy vẻ đe dọa, khiến Hạ Vi toát mồ hôi lạnh. Anh là ai? Hạ Vi cố gắng giữ bình tĩnh. Cô không cần biết tôi là ai, chỉ cần biết rằng cô hãy rời xa Tấn Minh ngay lập tức. Nếu không, không chỉ cô mà cả đứa bé đó cũng sẽ gặp nguy hiểm. Cuộc gọi bị ngắt đột ngột. Hạ Vi đứng chết lặng, chiếc điện thoại vẫn còn kề bên tai. Những lời cảnh báo đó như một gáo nước lạnh tạt vào cô, xóa tan mọi sự bình yên giả tạo mà cô đang có. Hiểm họa, nguy hiểm. Sunny cũng sẽ gặp nguy hiểm. Trái tim người mẹ trong cô thắt lại. Cô không thể để Sunny gặp bất cứ chuyện gì. Hạ Vi quay lại nhìn Tấn Minh, anh vẫn đang cười đùa vui vẻ với Sunny. Nụ cười ấy, giờ đây, trong mắt cô lại mang một vẻ gì đó bí ẩn, khó lường. Liệu anh có đang che giấu một bí mật khủng khiếp nào đó không? Liệu anh có biết về cuộc gọi vừa rồi không? Tối hôm đó, Hạ Vi trằn trọc không ngủ được. Những lời cảnh báo cứ văng vẳng bên tai cô. Cô muốn hỏi Tấn Minh, nhưng lại sợ hãi. Cô sợ rằng nếu cô hỏi, mọi chuyện sẽ vỡ lở và cô sẽ mất đi nơi nương tựa duy nhất của mình. Nhưng cô cũng không thể sống trong sự lo lắng và sợ hãi này mãi. Sáng hôm sau, Hạ Vi quyết định phải tìm hiểu rõ hơn. Cô tìm kiếm trên mạng về Tấn Minh, về công ty của anh, về dự án Thiên Đường Ánh Sáng. Nhưng mọi thông tin đều rất chung chung, không có gì bất thường. Anh là một doanh nhân thành đạt, được nhiều người kính trọng. Điều này càng khiến cô bối rối. Nếu anh trong sạch, vậy lời cảnh báo kia là gì? Tuyệt vọng, Hạ Vi nhớ đến người y tá đã từng giúp đỡ mình ở bệnh viện. Cô y tá đó có vẻ biết nhiều chuyện hơn những gì cô nghĩ. Hạ Vi quyết định đến bệnh viện, tìm gặp cô y tá. Chị Hạ Vi, lâu rồi không gặp chị. Cô y tá vui vẻ chào đón cô. Cậu bé Sunny thế nào rồi? Chị dọn ra ngoài rồi sao? Dạ, Sunny khỏe lắm. Em muốn hỏi chị một chuyện, về anh Tấn Minh. Hạ Vi ngập ngừng. Cô y tá nhìn Hạ Vi, ánh mắt thoáng qua một tia hiểu biết. Anh Tấn Minh à? Anh ấy là một người tốt,
đúng không? Dạ, anh ấy rất tốt với mẹ con em. Nhưng, em muốn hỏi, anh ấy làm nghề gì? Và, có điều gì mà em cần biết không? Hạ Vi nói nhỏ, gần như thì thầm. Cô y tá im lặng một lúc, ánh mắt nhìn xa xăm. Chị Hạ Vi, anh Tấn Minh không chỉ là một doanh nhân bình thường đâu. Anh ấy là một người có ảnh hưởng rất lớn trong giới ngầm. Tim Hạ Vi như ngừng đập. Giới ngầm? Dạ, anh ấy là một trong những ông trùm lớn, chuyên về buôn bán những thứ không hợp pháp. Dự án Thiên đường ánh sáng mà anh ấy đang theo đuổi là một dự án lớn, liên quan đến việc rửa tiền và mở rộng thế lực. Cô y tá nói, giọng điệu trầm trọng. Có rất nhiều người muốn hãm hại anh ấy, muốn chiếm đoạt quyền lực. Hạ Vi cảm thấy trời đất quay cuồng. Giới ngầm, ông trùm, buôn bán bất hợp pháp, rửa tiền. Tất cả những gì cô vừa nghe như một cú sốc lớn, đánh thẳng vào tâm trí cô. Vậy ra, Tấn Minh không phải là một vị cứu tinh, mà là một kẻ tội phạm nguy hiểm. Và cô, cùng với Sunny, đang sống chung với một người như vậy sao? Vậy những vết thương của anh ấy, và những cuộc điện thoại bí ẩn, Hạ Vi lắp bắp. Đúng vậy, đó là những rắc rối mà anh ấy phải đối mặt hàng ngày. Chị Hạ Vi, tôi đã nói với chị rồi, anh ấy là một người tốt, nhưng anh ấy đang sống trong một thế giới đầy rẫy hiểm nguy. Nếu chị cứ ở bên cạnh anh ấy, hai mẹ con chị sẽ gặp nguy hiểm đó. Cô y tá nói, giọng đầy lo lắng. Sẽ có rất nhiều người muốn lợi dụng chị, hoặc muốn dùng chị để uy hiếp anh ấy. Hạ Vi đứng dậy, chân cô run rẩy. Cô không thể tin vào những gì mình vừa nghe. Mọi thứ sụp đổ trước mắt cô. Bình yên mà cô tưởng chừng đã tìm thấy, hóa ra chỉ là một vỏ bọc mỏng manh che giấu một thế giới tăm tối. Cô chào tạm biệt cô y tá, đầu óc quay cuồng. Cô phải làm gì đây? Rời bỏ Tấn Minh. Nhưng cô sẽ đi đâu? Cô không có tiền, không có nơi nào để đi. Và Sunny không thể sống một cuộc đời lang bạt như cô. Hạ Vi về nhà, nhìn ngôi nhà ấm cúng, nhìn thấy Sunny đang vui vẻ chơi đùa. Cô không thể phá hủy cuộc sống bình yên này của con, nhưng cô cũng không thể chấp nhận việc Sunny sống trong nguy hiểm. Tối đó, Tấn Minh trở về. Hạ Vi nhìn anh, đôi mắt cô đầy phức tạp. Cô muốn hỏi, muốn chất vấn anh, nhưng rồi lại nuốt ngược những lời đó vào trong. Cô sợ sự thật, và cô sợ mất anh. Khi Tấn Minh đi tắm, Hạ Vi quyết định phải hành động. Cô biết có thể đây là một sai lầm, nhưng cô không còn lựa chọn nào khác. Cô nhẹ nhàng bước vào phòng làm việc của anh. Cô nhớ vị trí của cuốn sách mà cô đã thấy tập tài liệu. Cô tìm thấy nó, và lần này, cô không ngần ngại lấy tập tài liệu ra. Cô lật từng trang, cố gắng hiểu những gì đang diễn ra. Những sơ đồ phức tạp, những tên người lạ, những con số khổng lồ. Và rồi, cô nhìn thấy một trang có ghi rõ ràng, mục tiêu, loại bỏ đối thủ, Dương Khoa. Bên cạnh đó là một bức ảnh của một người đàn ông. Trái tim Hạ Vi thắt lại. Tấn Minh không chỉ buôn bán bất hợp pháp, mà anh còn có thể là một kẻ giết người sao? Đúng lúc đó, Tấn Minh bước ra khỏi phòng tắm. Anh nhìn thấy Hạ Vi đang cầm tập tài liệu của mình, ánh mắt cô đầy kinh hoàng. Nụ cười trên môi anh tắt ngấm. Không khí trong phòng đột nhiên trở nên căng thẳng đến nghẹt thở. Em đang làm gì vậy, Hạ Vi? Giọng anh trầm xuống, lạnh lùng đến đáng sợ. Hạ Vi run rẩy, làm rơi tập tài liệu xuống sàn. Cô nhìn Tấn Minh, nước mắt lăn dài. Anh là ai? Anh thật sự là ai? Khuôn mặt Tấn Minh trở nên vô cảm. Anh bước đến, cúi xuống nhặt tập tài liệu. Em đã nghe được những gì? Em biết hết rồi. Về giới ngầm, về việc buôn bán, và cả việc anh muốn loại bỏ người khác. Hạ Vi nấc lên. Anh là một ông trùm. Anh là một kẻ nguy hiểm. Tấn Minh nhìn cô chằm chằm, đôi mắt anh trở nên lạnh lẽo, xa lạ. Vậy ra em đã đi hỏi han rồi. Tôi tưởng em tin tôi. Em đã tin anh. Em đã tin anh sẽ là người cứu rỗi mẹ con em khỏi cuộc sống khốn khổ này. Nhưng tại sao anh lại là một người như vậy? Hạ Vi khóc nức nở. Anh có biết những gì anh đang làm nguy hiểm đến mức nào không? Anh có nghĩ đến Sunny không? Nếu anh gặp chuyện gì, con bé sẽ ra sao? Tấn Minh vẫn im lặng, ánh mắt anh phức tạp, không thể đoán được. Anh tiến lại gần Hạ Vi, cô lùi lại theo bản năng. Em sợ tôi sao? Dạ, em sợ. Hạ Vi thành thật. Em sợ anh,
Và em sợ cho Sunny. Em không muốn con bé lớn lên trong một thế giới đầy rẫy tội lỗi và nguy hiểm. Tấn Minh nhìn cô một lúc lâu, rồi thở dài. Vẻ mặt lạnh lùng của anh dần tan biến, thay vào đó là sự mệt mỏi và đau khổ. Hạ Vi, em không hiểu đâu. Tôi không có sự lựa chọn. Không có sự lựa chọn. Anh là một người đàn ông có tiền, có địa vị. Tại sao anh lại phải dính líu đến những chuyện như vậy? Hạ Vi vẫn không hiểu. Có những chuyện không phải cứ có tiền là giải quyết được. Tấn Minh quay lưng lại, nhìn ra ngoài cửa sổ. Tôi không thể giải thích cho em bây giờ. Nhưng em phải tin tôi sẽ không bao giờ để em và Sunny gặp nguy hiểm. Đó là lời hứa của tôi. Lời hứa? Hạ Vi cười chua chát. Anh nghĩ em có thể tin lời hứa của một người như anh sao? Tấn Minh quay lại, ánh mắt anh đầy vẻ đau đớn. Em không tin tôi sao? Vậy ra, những ngày qua, em chỉ giả vờ tin tôi. Không phải. Hạ Vi giật mình. Em đã tin anh, em đã rất hạnh phúc. Nhưng bây giờ, em không biết phải làm sao nữa. Vậy em muốn gì? Em muốn rời đi sao? Giọng Tấn Minh trở nên khàn đặc. Hạ Vi im lặng. Cô không biết mình muốn gì. Rời đi thì cô sẽ đi đâu? Nhưng ở lại thì cô sẽ sống trong sự lo lắng, sợ hãi, và có thể Sunny sẽ gặp nguy hiểm. Hạ Vi, hãy cho tôi một cơ hội. Tấn Minh bước lại gần cô, ánh mắt anh đầy vẻ van nài. Hãy cho tôi giải thích. Tôi không phải là người xấu như em nghĩ đâu. Những gì tôi làm đều có lý do của nó. Tôi sẽ bảo vệ em và Sunny bằng mọi giá. Không khí trong phòng như đặc quánh lại, nặng trĩu bởi sự im lặng và những cảm xúc hỗn độn. Hạ Vi nhìn Tấn Minh, đôi mắt sưng húp vì khóc. Cô muốn tin anh, thật lòng muốn tin. Nhưng những lời của cô y tá, cùng với tài liệu kinh hoàng trên sàn nhà, cứ xoáy sâu vào tâm trí cô. Giới ngầm, rửa tiền, loại bỏ đối thủ, những từ ngữ đó quá xa lạ và đáng sợ với một người như cô. Anh muốn em tin anh. Tin vào điều gì, Tấn Minh? Tin vào những gì em vừa thấy sao? Giọng Hạ Vi run rẩy, đầy uất nghẹn. Anh nói anh không có sự lựa chọn. Vậy Sunny thì sao? Thằng bé có quyền được sống một cuộc đời bình yên, không phải đối mặt với những nguy hiểm mà anh mang lại. Tấn Minh siết chặt tập tài liệu trong tay, ánh mắt anh tối sầm lại. Tôi hiểu em lo lắng, và tôi cũng hiểu những gì em đang nghĩ về tôi. Nhưng tôi đã nói, tôi sẽ không bao giờ để em và Sunny gặp nguy hiểm. Tôi thề. Thề. Anh nghĩ lời thề của một người như anh có đáng tin không? Hạ Vi không kìm được sự chua chát. Anh có biết em đã trải qua những gì để có được một chút bình yên này không? Em không thể mạo hiểm tương lai của Sunny, không thể để con bé sống trong sợ hãi. Tấn Minh tiến lại gần Hạ Vi, quỳ một gối xuống trước mặt cô, ánh mắt anh đầy sự khẩn cầu. Đây là lần đầu tiên cô thấy anh yếu đuối đến vậy. Hạ Vi, xin em, hãy cho tôi cơ hội giải thích. Tôi biết những gì em nghe được rất đáng sợ, nhưng mọi chuyện không đơn giản như vậy. Tôi không phải là kẻ giết người. Tôi không muốn sống cuộc sống này, nhưng tôi bị ép buộc. Hạ Vi nhìn anh, trong lòng giằng xé. Vẻ mặt đau khổ của anh là thật, hay chỉ là một màn kịch? Cô đã quá nhiều lần bị lừa dối trong đời. Nhưng cảm giác ấm áp, an toàn mà anh mang lại suốt thời gian qua cũng là thật. Bị ép buộc? Ai ép buộc anh? Hạ Vi hỏi, giọng vẫn đầy hoài nghi. Tấn Minh đứng dậy, bước đến bên cửa sổ, nhìn ra màn đêm tĩnh mịch. Có những thứ không thể nói ra bằng lời. Nhưng em phải biết, tôi đã phải làm rất nhiều điều để có được vị trí này, để có thể bảo vệ những người tôi quan tâm. Anh dừng lại, rồi quay đầu nhìn cô. Trong đó có em và Sunny. Anh nói anh bảo vệ, bằng cách dính líu vào những chuyện nguy hiểm này sao? Hạ Vi không kìm được sự tức giận. Anh có biết những kẻ như sói đen mà anh nhắc đến là ai không? Họ là những kẻ có thể hủy hoại cuộc đời người khác chỉ bằng một cái búng tay. Tấn Minh sững sờ. Em biết cả sói đen. Dạ, cô y tá, cô ấy nói cho em biết. Cô ấy nói anh là một ông trùm, chuyên buôn bán những thứ bất hợp pháp, rửa tiền, và cô ấy khuyên em nên rời xa anh, nếu không cả em và Sunny đều sẽ gặp nguy hiểm. Hạ Vi nói một hơi, như trút hết gánh nặng trong lòng. Khuôn mặt Tấn Minh trở nên căng thẳng. Anh bước tới, kéo rèm cửa sổ lại, rồi quay sang nhìn Hạ Vi với ánh mắt phức tạp. Cô y tá đó, cô ấy là ai mà biết nhiều như vậy? Cô ấy là người đã giúp em rất nhiều khi Sunny nằm viện. Hạ Vi đáp, cảm thấy hơi hụt hẫng vì Tấn Minh không bác bỏ những lời cô y tá nói.
Tấn Minh im lặng một lúc, rồi thở dài. Hạ Vi, những gì cô ấy nói không sai hoàn toàn. Tôi thực sự đang ở trong một thế giới phức tạp. Nhưng tôi muốn em hiểu, tôi không phải là kẻ xấu xa như em tưởng tượng. Vậy anh là gì? Một người đàn ông tốt làm những chuyện xấu xa sao? Hạ Vi cảm thấy tuyệt vọng. Tôi đang cố gắng để thoát ra, nhưng mọi chuyện không dễ dàng. Tôi cần thời gian, và tôi cần em tin tôi. Tấn Minh lại tiến đến gần cô, nắm lấy tay cô. Hãy tin tôi, Hạ Vi. Tôi sẽ không để em và Sunny phải chịu bất cứ tổn thương nào. Tôi sẽ làm mọi cách để hai mẹ con em có một cuộc sống an toàn, bình yên. Hạ Vi nhìn vào đôi mắt anh. Có một điều gì đó trong ánh mắt Tấn Minh khiến cô dao động. Sự chân thành, sự mệt mỏi và cả một chút tuyệt vọng. Trái tim cô mềm nhũn. Cô đã quá mệt mỏi với cuộc sống đầy biến động. Cô muốn tin vào điều tốt đẹp. Anh sẽ thoát ra thật chứ? Hạ Vi hỏi, giọng đầy yếu ớt. Tôi sẽ, vì em và vì Sunny. Tấn Minh siết chặt tay cô. Hãy cho tôi một cơ hội cuối cùng, Hạ Vi. Hãy tin tôi. Cô nhìn anh một lúc lâu, rồi gật đầu nhẹ. Em sẽ tin anh. Nhưng anh phải hứa với em, anh sẽ không bao giờ để Sunny gặp nguy hiểm. Và anh phải cố gắng thoát ra khỏi thế giới đó, nhanh nhất có thể. Tấn Minh ôm chầm lấy Hạ Vi, vùi mặt vào tóc cô. Cảm ơn em, Hạ Vi. Em không biết em đã giúp tôi nhiều đến mức nào đâu. Anh khẽ hôn lên tóc cô. Tôi hứa, tôi sẽ làm tất cả vì hai mẹ con em. Lời hứa đó, giờ đây, không còn là lời nói suông. Nó trở thành một sợi dây vô hình ràng buộc họ lại với nhau. Hạ Vi chấp nhận ở lại, chấp nhận đặt cược vào lòng tin cuối cùng của mình. Nhưng cô biết, con đường phía trước sẽ không dễ dàng. Những ngày sau đó, Hạ Vi cố gắng sống một cách bình thường nhất có thể. Cô vẫn chăm sóc nhà cửa, chăm sóc Sunny. Tấn Minh cũng trở về với vai trò trưởng phòng kinh doanh của anh. Anh vẫn đi công tác, nhưng lần này, Hạ Vi cố gắng không hỏi han quá nhiều. Cô cố gắng tin anh. Tuy nhiên, cuộc sống không đơn giản như cô nghĩ. Một buổi chiều, khi Hạ Vi đang ở trong bếp, cô nghe thấy tiếng chuông cửa. Mở cửa, cô thấy một người đàn ông lạ mặt đứng đó. Anh ta mặc bộ vest đen, khuôn mặt lạnh lùng, đôi mắt sắc như dao. Phía sau anh ta là hai người đàn ông khác, cũng mặc đồ đen, vẻ mặt đáng sợ. Cô là Hạ Vi? Người đàn ông đó hỏi, giọng lạnh lùng. Hạ Vi cảm thấy tim mình đập thình thịch. Cô có linh cảm xấu. Dạ, phải. Chúng tôi cần gặp Tấn Minh. Anh ta có nhà không? Anh ấy đi công tác rồi. Hạ Vi nói dối. Tấn Minh đang ở trong phòng làm việc của mình. Người đàn ông đó nhếch mép cười khẩy. Đi công tác à? Hay là anh ta đang trốn tránh chúng tôi? Hạ Vi cảm thấy bàn tay mình run lên. Tôi không biết anh đang nói gì. Cô không biết sao? Vậy thì để chúng tôi giúp cô biết. Người đàn ông đó ra hiệu. Hai người phía sau lập tức xông vào nhà. Các anh làm gì vậy? Hạ Vi hét lên, cố gắng ngăn cản, nhưng bị đẩy sang một bên. Họ lùng sục khắp nơi, tìm kiếm Tấn Minh. Hạ Vi hoảng loạn. Sunny đang ở trong phòng khách, đang chơi đồ chơi. Cô sợ thằng bé sẽ thấy cảnh này. Sunny, con vào phòng. Hạ Vi hét lên. Một người đàn ông đã nhìn thấy Sunny. Anh ta tiến lại gần thằng bé, nhếch môi cười một cách ghê rợn. Ồ, đây là thằng nhóc con của ông trùm sao? Trông cũng đáng yêu đấy. Đừng động vào con tôi. Hạ Vi lao tới, che chắn cho Sunny. Người đàn ông đó nhìn Hạ Vi với ánh mắt khinh bỉ. Cô cũng có gan đấy. Nhưng tốt nhất là cô nên tránh ra. Nếu không, anh ta rút ra một con dao sáng loáng, kề vào cổ Hạ Vi. Mẹ ơi! Sunny sợ hãi hét lên, nước mắt giàn giụa. Đúng lúc đó, một giọng nói lạnh lùng vang lên từ phía cầu thang. Buông cô ấy ra. Tấn Minh đứng đó, khuôn mặt anh lạnh như băng, đôi mắt đỏ ngầu, chứa đầy sát khí. Anh không mặc áo sơ mi, chỉ có chiếc quần âu. Tay anh đang cầm một khẩu súng. Ba người đàn ông kia lập tức quay lại, ánh mắt cảnh giác. Ông trùm cuối cùng cũng chịu lộ diện sao? Người đàn ông cầm dao nói, giọng đầy thách thức. Tưởng anh sẽ trốn mãi trong cái hang chuột này chứ? Các người muốn gì? Giọng Tấn Minh trầm như sấm, vang vọng khắp căn phòng. Chúng tôi muốn anh phải trả giá cho những gì anh đã làm với Dương Khoa. Hạ Vi bàng hoàng nhìn Tấn Minh.
Dương Khoa, người đàn ông trong bức ảnh mà anh muốn loại bỏ. Vậy ra, đó không phải là một kế hoạch đơn thuần, mà là một hành động đã xảy ra rồi sao? Tôi đã cảnh cáo rồi, đừng động vào gia đình tôi. Tấn Minh nói, giọng đầy uy hiếp. Gia đình sao? Nghe nực cười thật đấy. Một ông trùm như anh mà cũng có gia đình à? Đừng hòng. Hôm nay, anh sẽ phải chết. Người đàn ông cầm dao lao tới Tấn Minh. Tiếng súng nổ vang lên. Hạ Vi hét lên kinh hoàng. Sunny khóc thét. Mọi thứ diễn ra quá nhanh. Người đàn ông cầm dao ngã gục xuống sàn, máu lênh láng. Tấn Minh không do dự, anh nhắm thẳng vào những kẻ còn lại. Hai tên còn lại hoảng sợ, vội vàng rút lui. Mẹ ơi, con sợ. Sunny ôm chặt lấy Hạ Vi, khóc nức nở. Hạ Vi run rẩy ôm con vào lòng. Cô nhìn Tấn Minh, anh vẫn đứng đó, khẩu súng trong tay anh vẫn còn bốc khói. Khuôn mặt anh lạnh lùng, tàn nhẫn, không còn chút nào là Tấn Minh dịu dàng, quan tâm mà cô từng biết. Đây mới là con người thật của anh sao? Một ông trùm máu lạnh, không ngần ngại giết người. Anh là kẻ giết người. Nỗi sợ hãi bao trùm lấy Hạ Vi. Cô không thể ở lại đây được nữa. Cô không thể để Sunny sống trong một thế giới như thế này. Tấn Minh quay lại nhìn Hạ Vi, ánh mắt anh thoáng qua sự hối lỗi, nhưng rồi lại biến mất nhanh chóng. Em không sao chứ? Sunny không sao chứ? Hạ Vi ôm chặt Sunny, lùi lại từng bước. Anh điên rồi. Hạ Vi, em không hiểu đâu. Tôi phải làm vậy để bảo vệ chúng ta. Tấn Minh nói, giọng đầy tuyệt vọng. Bảo vệ? Bằng cách giết người sao? Anh đã giết người. Nước mắt Hạ Vi tuôn như suối. Đây là cách duy nhất để sống sót trong thế giới của tôi. Tấn Minh hét lên, sự tức giận và bất lực hiện rõ trong giọng nói của anh. Nếu tôi không làm vậy, tôi và em, Sunny, tất cả chúng ta đều sẽ chết. Không, em không thể sống như vậy được. Em không muốn con em lớn lên trong cảnh này. Hạ Vi hét lên, ôm chặt Sunny. Em sẽ đi, em sẽ đưa Sunny đi. Tấn Minh nhìn Hạ Vi, ánh mắt anh đầy đau khổ. Anh biết, cô đã nhìn thấy con người thật của anh, con người mà anh luôn cố gắng che giấu. Anh không thể giữ cô lại được nữa. Em muốn đi đâu? Tấn Minh hỏi, giọng anh khàn đặc. Đi đâu cũng được, miễn là không phải ở đây. Hạ Vi trả lời, nước mắt vẫn tuôn rơi. Tấn Minh im lặng, nhìn cô và Sunny. Anh biết, anh không thể ép buộc cô ở lại. Anh đã hứa sẽ bảo vệ họ, và bảo vệ đôi khi có nghĩa là buông tay. Được rồi. Cuối cùng, Tấn Minh nói, giọng anh đầy cam chịu. Tôi sẽ đưa em và Sunny đi. Đến một nơi an toàn, nơi không ai có thể tìm thấy chúng ta. Hạ Vi ngẩng đầu nhìn anh, đôi mắt cô đầy bất ngờ. Thật sao? Tấn Minh gật đầu. Tôi đã nói rồi, tôi sẽ bảo vệ hai mẹ con em bằng mọi giá, dù phải trả bất cứ giá nào. Sáng hôm sau, ngôi nhà của Tấn Minh tĩnh lặng một cách lạ thường. Không còn tiếng cười trong trẻo của Sunny, không còn mùi thức ăn thơm lừng từ bếp, và cũng không còn sự hiện diện của Hạ Vi. Họ đã đi rồi. Tấn Minh đã giữ lời hứa. Sau đêm kinh hoàng đó, anh không ngủ. Anh thức trắng đêm, sắp xếp mọi thứ. Anh đã chuẩn bị một số tiền lớn, giấy tờ giả và một chiếc xe an toàn để đưa Hạ Vi và Sunny đến một nơi thật xa, nơi mà giới ngầm của anh không thể chạm tới. Đó là một ngôi nhà nhỏ ở một vùng quê hẻo lánh, cách Hà Nội hàng trăm cây số, nơi có không khí trong lành và không ai biết về quá khứ của anh. Trước khi đi, Hạ Vi đã nhìn anh với ánh mắt phức tạp, vừa có sự biết ơn, vừa có sự sợ hãi, và cả một chút gì đó không thể gọi tên. Cô không nói thêm lời nào, chỉ ôm chặt Sunny vào lòng, lên xe. Tấn Minh nhìn theo chiếc xe khuất dần, lòng anh nặng trĩu. Anh đã đẩy họ ra khỏi vòng xoáy nguy hiểm của mình, nhưng đổi lại, anh mất đi hai người quan trọng nhất cuộc đời mình. Trở lại với cuộc sống của một ông trùm, Tấn Minh lao vào công việc một cách điên cuồng. Anh phải dọn dẹp mớ hỗn độn do kẻ thù gây ra, phải củng cố lại vị thế của mình trong giới ngầm. Kẻ đã tấn công nhà anh đêm đó là tay sai của Dương Khoa, một đối thủ lớn của Tấn Minh trong đường dây buôn bán vũ khí. Dương Khoa đã âm thầm theo dõi Tấn Minh và biết được sự xuất hiện của Hạ Vi và Sunny. Hắn muốn dùng họ để uy hiếp anh. Anh ta nghĩ rằng tôi có điểm yếu sao? Tấn Minh lẩm bẩm, ánh mắt lóe lên vẻ tàn nhẫn khi anh nhìn vào hồ sơ của Dương Khoa. Hạ Vi và Sunny không phải là điểm yếu, họ là lý do để tôi mạnh mẽ hơn. Tấn Minh ra lệnh cho thuộc hạ truy lùng Dương Khoa gắt gao.
Anh không chỉ muốn loại bỏ đối thủ, mà còn muốn trả thù cho sự sợ hãi mà Dương Khoa đã gieo rắc vào Hạ Vi và Sunny. Những ngày sau đó, giới ngầm Hà Nội dậy sóng. Tấn Minh, vốn đã nổi tiếng là một người lạnh lùng và tàn nhẫn, nay càng trở nên đáng sợ hơn. Anh xử lý mọi chuyện một cách dứt khoát, không chút khoan nhượng. Những kẻ dám gây sự với anh đều phải trả giá đắt. Tiếng tăm của anh ngày càng được củng cố, nhưng đồng thời, anh cũng cô độc hơn bao giờ hết. Mỗi đêm, sau khi giải quyết xong công việc, Tấn Minh lại trở về ngôi nhà lạnh lẽo. Anh đi vào phòng của Sunny, nhìn những món đồ chơi vẫn còn nằm im lìm trên sàn, những cuốn truyện tranh còn dang dở. Anh chạm vào chiếc gối nhỏ của thằng bé, cảm nhận hơi ấm còn vương vấn. Lòng anh thắt lại. Anh nhớ tiếng cười của Sunny, nhớ những câu chuyện ngây thơ của thằng bé. Anh nhớ những bữa ăn Hạ Vi nấu, nhớ đôi tay mềm mại của cô massage cho anh, và cả những ánh mắt lo lắng, giận dữ, và rồi lại đầy tin tưởng của cô. Anh biết, anh không thể liên lạc với họ. Đó là cách duy nhất để giữ họ an toàn. Nếu anh liên lạc, nếu anh tìm đến họ, kẻ thù có thể theo dấu và tìm ra nơi trú ẩn của họ. Anh phải chấp nhận sự chia ly này, vì sự bình yên của họ. Thế nhưng, số phận dường như không muốn Tấn Minh được yên ổn. Một buổi sáng, khi anh đang làm việc trong phòng, điện thoại anh reo. Đó là một số lạ. Anh bắt máy. Ông trùm Tấn Minh, đúng không? Giọng nói đầu dây bên kia lạnh lùng và đầy vẻ thách thức. Chúng tôi có một món quà nhỏ dành cho anh đây. Tấn Minh nhíu mày. Ai đấy? Anh không cần biết chúng tôi là ai. Chỉ cần biết rằng món quà này sẽ khiến anh phải đau lòng đấy. Đột nhiên, một đoạn video được gửi đến điện thoại của Tấn Minh. Anh mở ra xem, và trái tim anh như ngừng đập. Trong video, Hạ Vi đang bị trói chặt, miệng bị bịt kín. Sunny nằm cạnh cô, ngủ say. Xung quanh họ là những người đàn ông bịt mặt, vũ khí sáng loáng. Hạ Vi, Sunny, Tấn Minh hét lên, đánh rơi điện thoại. Làm sao có thể? Anh đã đưa họ đến một nơi an toàn, bí mật đến mức không ai có thể tìm ra. Làm sao chúng có thể tìm thấy họ? Tiếng nói trong điện thoại vang lên, lạnh lẽo và tàn nhẫn. Anh đã nghĩ có thể thoát khỏi chúng tôi dễ dàng vậy sao? Tấn Minh, không ai có thể rời bỏ cuộc chơi mà không trả giá. Các người muốn gì? Tấn Minh gằn giọng, sự tức giận bùng lên trong anh. Chúng tôi muốn anh. Một mình anh đến gặp chúng tôi. Tại bãi phế liệu cũ ở ngoại ô, trong vòng 1 giờ. Nếu không, cô ta và thằng nhóc con sẽ phải chịu hậu quả. Cuộc gọi bị ngắt. Tấn Minh đứng chết lặng. Mồ hôi lạnh chảy ròng ròng trên trán. Anh đã cố gắng bảo vệ họ, đã đẩy họ ra xa khỏi thế giới của mình. Nhưng cuối cùng, họ vẫn bị kéo vào. Anh lập tức gọi cho thuộc hạ thân tín nhất của mình. Một người đàn ông tên Minh Hoàng, người đã theo anh nhiều năm. Minh Hoàng, tập hợp tất cả anh em. Đến bãi phế liệu cũ ở ngoại ô ngay lập tức. Có chuyện lớn rồi. Minh Hoàng, giọng đầy lo lắng. Có chuyện gì vậy anh? Hạ Vi và Sunny bị bắt cóc. Minh Hoàng sững sờ. Cái gì? Anh đã đưa họ đi rồi mà. Tôi không biết tại sao, nhưng bây giờ không phải lúc để hỏi. Mau lên, tôi sẽ đi trước. Tấn Minh lập tức thay quần áo, khoác lên mình chiếc áo khoác đen, dắt khẩu súng vào thắt lưng. Anh không còn nghĩ đến an toàn của bản thân nữa. Điều duy nhất anh muốn là cứu Hạ Vi và Sunny. Anh lao ra khỏi nhà, lái chiếc xe thể thao đen bóng lao vun vút trên đường. Từng giây trôi qua đều như một thế kỷ. Lòng anh nóng như lửa đốt. Anh không thể để họ gặp chuyện gì. Đặc biệt là Sunny, thằng bé vô tội. Đến bãi phế liệu, một khung cảnh hoang tàn hiện ra trước mắt Tấn Minh. Những khối kim loại rỉ sét chất đống, những chiếc xe bỏ hoang nằm ngổn ngang. Không khí đặc quánh mùi sắt rỉ và bụi bặm. Anh nhìn thấy một nhóm người đang đứng ở giữa bãi, xung quanh là những chiếc xe tải cũ nát. Và ở giữa nhóm người đó, anh nhìn thấy Hạ Vi và Sunny. Hạ Vi bị trói vào một cột sắt, khuôn mặt tái nhợt, đôi mắt đầy sợ hãi. Sunny đang run rẩy nép vào lòng mẹ, khóc nức nở. Kẻ cầm đầu, một người đàn ông cao lớn, khuôn mặt đầy sẹo, bước ra. Hắn nhếch mép cười. Ồ, ông trùm cuối cùng cũng đến rồi. Tưởng anh hèn nhát không dám đến chứ. Các người là ai? Tấn Minh gằn giọng, tay anh siết chặt khẩu súng giấu trong áo. Chúng tôi là những kẻ đã bị anh cướp đi tất cả. Kẻ đã mất đi người thân vì những giao dịch bẩn thỉu của anh. Người đàn ông đó hét lên,
giọng đầy căm hờn. Tôi là anh trai của Dương Khoa, tên tôi là Dương Long. Tấn Minh sững sờ. Dương Long? Anh không ngờ Dương Khoa còn có anh trai. Đây là một sai lầm lớn của anh. Anh muốn gì? Tấn Minh hỏi, cố gắng giữ bình tĩnh. Tôi muốn anh phải trả giá. Anh đã giết em trai tôi. Hôm nay, tôi sẽ khiến anh phải đau khổ gấp trăm lần. Dương Long nói, ánh mắt hắn đầy sự điên cuồng. Hắn rút ra một con dao găm sáng loáng, kề vào cổ Hạ Vi. Đừng động vào cô ấy. Tấn Minh hét lên, bước tới một bước. Lùi lại, nếu không, cô ta sẽ phải chết. Dương Long gằn giọng. Thế nào, Tấn Minh? Giữa một bên là mạng sống của tình nhân và con trai cô ta, một bên là mạng sống của anh. Anh chọn cái nào? Tấn Minh nhìn Hạ Vi, ánh mắt cô đầy sự tuyệt vọng. Cô khẽ lắc đầu, như muốn nói đừng vì em mà làm điều dại dột. Anh trai ngươi chết là do hắn gây chuyện với tôi. Đừng kéo người vô tội vào. Tấn Minh cố gắng thuyết phục. Vô tội sao? Cô ta đang ngủ với kẻ thù của tôi, đang sống trong tiền bẩn của anh. Làm sao có thể vô tội được? Dương Long cười phá lên. Hôm nay, anh sẽ phải chứng kiến cảnh cô ta và thằng nhóc này chết trước mặt anh. Đừng, tôi sẽ làm bất cứ điều gì các người muốn. Xin các người, đừng làm hại họ. Tấn Minh tuyệt vọng. Bất cứ điều gì sao? Dương Long cười khẩy. Tốt thôi. Vậy thì, hãy giao nộp toàn bộ tài sản và từ bỏ quyền lực của anh trong giới ngầm. Sau đó, hãy tự kết liễu đời mình. Đổi lại, tôi sẽ tha cho hai mẹ con cô ta. Hạ Vi nhìn Tấn Minh, đôi mắt cô mở to. Anh sẽ làm sao? Bỏ lại tất cả để cứu mẹ con cô. Tấn Minh im lặng, nhìn chằm chằm vào Dương Long. Anh biết, đây là một cái bẫy. Kể cả khi anh làm theo lời hắn cũng sẽ không giữ lời. Nhưng anh không có lựa chọn nào khác. Anh không thể để Hạ Vi và Sunny chết. Được, tôi đồng ý. Tấn Minh nói, giọng anh đầy sự cam chịu. Dương Long cười đắc thắng. Tốt lắm. Vậy thì, hãy bắt đầu bằng việc giao nộp toàn bộ tài khoản ngân hàng của anh. Tấn Minh lấy điện thoại, làm theo lời Dương Long. Anh chuyển toàn bộ số tiền khổng lồ trong tài khoản của mình. Anh mất đi tất cả, nhưng anh không hối hận. Chỉ cần Hạ Vi và Sunny được an toàn. Sau khi chuyển tiền xong, Dương Long vẫn chưa buông Hạ Vi ra. Hắn nhếch môi, xem ra anh cũng có chút tình cảm đấy. Nhưng anh nghĩ tôi sẽ giữ lời sao? Đừng mơ. Hắn rút con dao ra, vung lên, chuẩn bị đâm vào Hạ Vi. Không! Tấn Minh hét lên, lao tới. Đúng lúc đó, tiếng còi xe cảnh sát vang lên từ phía xa. Minh Hoàng đã dẫn người của Tấn Minh và cảnh sát đến. Dương Long hoảng hốt. Khốn kiếp! Chạy mau! Hắn và những kẻ còn lại vội vàng bỏ chạy. Tấn Minh lập tức chạy đến chỗ Hạ Vi, cởi trói cho cô. Em không sao chứ? Tấn Minh lo lắng hỏi. Hạ Vi ôm chầm lấy anh, nước mắt tuôn rơi. Anh không sao chứ? Sunny vẫn còn sợ hãi, ôm chặt lấy mẹ. Minh Hoàng và cảnh sát ập đến. Dương Long và những tên côn đồ khác bị bao vây. Tấn Minh, anh có sao không? Minh Hoàng hỏi, vẻ mặt đầy lo lắng. Tấn Minh nhìn anh ta, rồi nhìn Hạ Vi. Không sao, may mà anh đến kịp. Sau khi mọi chuyện được giải quyết, Dương Long và đồng bọn bị bắt giữ. Cảnh sát bắt đầu điều tra vụ việc. Tấn Minh được đưa về đồn để lấy lời khai. Anh nói dối rằng anh là nạn nhân và những kẻ đó là cướp. Cảnh sát không hoàn toàn tin, nhưng không có bằng chứng nào chống lại anh. Hạ Vi và Sunny cũng được đưa về nhà. Hạ Vi vẫn còn run rẩy vì sợ hãi. Cô không thể nào quên được cảnh tượng Tấn Minh cầm súng, khuôn mặt lạnh lùng và tàn nhẫn của anh. Nhưng cô cũng không thể quên được ánh mắt tuyệt vọng của anh khi anh nói tôi sẽ làm bất cứ điều gì các người muốn để cứu cô và Sunny. Đêm đó, Tấn Minh trở về nhà. Anh bước vào phòng Hạ Vi. Cô vẫn còn thức, ôm Sunny đang ngủ say. Em không sao chứ? Anh hỏi, giọng anh khàn đặc. Hạ Vi nhìn anh, ánh mắt cô đầy phức tạp. Anh đã mất hết tất cả vì em và Sunny sao? Tấn Minh ngồi xuống bên giường, nắm lấy tay cô. Không quan trọng, chỉ cần hai mẹ con em an toàn là đủ rồi. Nhưng, anh đã giết người. Hạ Vi thì thầm. Tấn Minh im lặng. Anh biết, anh không thể phủ nhận điều đó. Anh đã giết người để bảo vệ cô và con trai mình.
Em sợ anh. Hạ Vi nói, ánh mắt cô đầy nước. Tấn Minh nhìn cô, đôi mắt anh cũng ngấn nước. Tôi hiểu, nhưng tôi không hối hận. Tôi sẽ làm lại từ đầu. Vì em, vì Sunny. Chúng ta sẽ có một cuộc sống bình thường, một cuộc sống mà em hằng mong muốn. Hạ Vi nhìn anh. Liệu cô có thể tin anh một lần nữa? Liệu anh có thể thực sự thoát khỏi thế giới ngầm đó và sống một cuộc đời lương thiện? Cô không biết. Nhưng có một điều cô biết chắc chắn. Cô không muốn rời xa anh nữa. Anh đã mất tất cả vì cô. Và cô, giờ đây, không còn lựa chọn nào khác ngoài việc ở lại bên anh, cùng anh đối mặt với tương lai. Tấn Minh, Hạ Vi gọi tên anh, rồi ôm chầm lấy anh. Em sẽ ở bên anh. Em sẽ tin anh. Tấn Minh ôm chặt cô vào lòng, cảm thấy một chút nhẹ nhõm. Con đường phía trước còn rất dài và đầy chông gai. Nhưng ít nhất, giờ đây anh không còn cô độc nữa. Anh có Hạ Vi và Sunny ở bên. Đó là tất cả những gì anh cần để bắt đầu lại. Ánh nắng ban mai của Hà Nội dọi qua khung cửa sổ, chiếu lên gương mặt Hạ Vi. Cô mở mắt, thấy Tấn Minh vẫn đang ôm mình. Anh đã ngủ thiếp đi sau một đêm đầy biến cố và những lời thổ lộ. Nhìn anh lúc này, cô không còn thấy sự lạnh lùng hay tàn nhẫn của một ông trùm, mà chỉ là một người đàn ông mệt mỏi, dễ tổn thương. Hạ Vi nhẹ nhàng gỡ tay anh ra, đứng dậy. Cô đi vào phòng Sunny, thấy thằng bé vẫn đang ngủ ngon lành, trên khuôn mặt còn vương lại những giọt nước mắt khô. Cô khẽ vuốt tóc con, lòng đầy yêu thương và quyết tâm. Cô sẽ không để con bé phải trải qua những nỗi sợ hãi như đêm qua nữa. Khi Hạ Vi trở lại phòng khách, Tấn Minh đã tỉnh dậy. Anh đang ngồi trên sofa, tay xoa xoa thái dương. Thấy cô, anh khẽ mỉm cười, nụ cười hiếm hoi và chất chứa nhiều tâm sự. Em ngủ được không? Anh hỏi, giọng có chút khàn. Dạ, cũng được. Hạ Vi ngồi xuống đối diện anh. Anh định làm gì tiếp theo? Tấn Minh nhìn cô, ánh mắt anh đầy vẻ kiên định. Tôi sẽ rời khỏi giới ngầm. Hạ Vi sững sờ. Thật sao? Thật. Anh gật đầu. Tôi đã mất tất cả tiền bạc, nhưng tôi vẫn còn mạng sống, còn trí tuệ. Tôi sẽ bắt đầu lại. Một cuộc sống sạch sẽ, lương thiện. Vì em, vì Sunny, và cũng vì chính tôi. Anh nhìn vào mắt cô, như muốn tìm kiếm sự tin tưởng. Tôi biết em vẫn còn sợ hãi, nhưng tôi sẽ chứng minh cho em thấy, tôi có thể làm được. Hạ Vi cảm nhận được sự chân thành trong lời nói của Tấn Minh. Có lẽ, biến cố đêm qua đã thực sự thay đổi anh. Em tin anh. Cô nói, giọng quả quyết. Em sẽ ở bên anh. Chúng ta sẽ cùng nhau làm lại từ đầu. Tấn Minh nhìn cô, ánh mắt anh lóe lên tia hy vọng. Cảm ơn em, Hạ Vi. Cảm ơn em đã cho tôi một cơ hội. Tuy nhiên, việc rời khỏi thế giới ngầm không hề đơn giản. Tấn Minh biết điều đó. Anh đã dành cả tuổi thanh xuân để xây dựng đế chế của mình, và việc từ bỏ nó sẽ không tránh khỏi những rắc rối. Anh đã mất tiền bạc, nhưng những mối quan hệ, những kẻ thù cũ vẫn còn đó. Dương Long tuy đã bị bắt, nhưng những tàn dư của băng đảng Dương Khoa hay những đối thủ khác vẫn có thể tìm cách trả thù. Tấn Minh bắt đầu liên hệ với những người anh tin tưởng nhất, những người không dính líu quá sâu vào các hoạt động bất hợp pháp, để nhờ họ giúp đỡ trong việc tẩy trắng quá khứ. Anh biết đó là một quá trình khó khăn và tốn kém, nhưng anh quyết tâm phải làm được. Minh Hoàng, người thuộc hạ thân tín của Tấn Minh, đã đến gặp anh. Anh Tấn Minh, anh thật sự muốn từ bỏ tất cả sao? Minh Hoàng hỏi, vẻ mặt đầy băn khoăn. Anh đã phải đánh đổi quá nhiều để có được ngày hôm nay. Hoàng, tôi đã nói rồi, tôi muốn một cuộc sống khác. Tấn Minh ngắt lời. Tôi không muốn Hạ Vi và Sunny phải sống trong sợ hãi nữa. Tôi không muốn con trai tôi lớn lên trong một thế giới như thế này. Minh Hoàng nhìn Tấn Minh, rồi nhìn về phía căn phòng nơi Hạ Vi và Sunny đang ở. Anh ta thở dài. Em hiểu rồi, anh. Em sẽ giúp anh. Anh cần gì cứ nói. Tấn Minh gật đầu. Trước mắt, tôi cần em giúp tôi một số việc để rút khỏi các hoạt động cũ một cách êm đẹp nhất có thể. Và quan trọng nhất, tôi cần em giúp tôi bảo vệ Hạ Vi và Sunny. Giờ đây, họ là tất cả của tôi. Minh Hoàng cúi đầu. Vâng, anh. Em sẽ làm mọi thứ có thể. Việc rửa tay gác kiếm của Tấn Minh không hề dễ dàng như anh tưởng. Những kẻ đã từng là đối tác, nay trở thành kẻ thù, không muốn anh rời đi một cách dễ dàng. Họ muốn anh phải trả giá cho việc từ bỏ cuộc chơi. Những cuộc điện thoại đe dọa, những tin nhắn nặc danh,
và cả những vụ phá hoại nhỏ lẻ bắt đầu xuất hiện. Hạ Vi cảm nhận được sự căng thẳng của Tấn Minh. Anh thường xuyên thức khuya, đầu óc căng thẳng. Có những đêm, cô nghe thấy anh nói mớ trong giấc ngủ, những từ ngữ liên quan đến công việc cũ. Cô lo lắng cho anh, nhưng không biết phải làm gì. Cô chỉ có thể ở bên cạnh anh, chăm sóc anh và động viên anh. Một buổi chiều, khi Tấn Minh đang đưa Sunny đi dạo trong công viên, một chiếc xe lạ đột nhiên lao tới, ép sát xe của họ. Hạ Vi ngồi ở ghế phụ, tim đập thình thịch. Tấn Minh nhanh chóng nhận ra nguy hiểm. Anh tăng tốc, cố gắng cắt đuôi chiếc xe kia. Tấn Minh, có chuyện gì vậy? Hạ Vi hoảng hốt. Ngồi yên, ôm chặt Sunny. Tấn Minh gằn giọng, khuôn mặt anh căng thẳng tột độ. Chiếc xe lạ vẫn bám sát. Tiếng lốp xe rít lên chói tai. Tấn Minh lái xe luồn lách qua các con phố đông đúc, cố gắng thoát khỏi sự truy đuổi. Anh đã cố gắng sống một cuộc đời bình thường, nhưng quá khứ vẫn đeo bám anh như một bóng ma. Cuối cùng, Tấn Minh lái xe vào một con hẻm nhỏ, khuất tầm nhìn. Chiếc xe lạ bị mắc kẹt ở ngoài. Tấn Minh dừng xe lại, thở hổn hển. Anh quay sang Hạ Vi, thấy cô đang ôm chặt Sunny, thằng bé sợ hãi đến tái mét. Em không sao chứ? Anh hỏi, giọng đầy lo lắng. Hạ Vi lắc đầu. Em không sao. Nhưng, họ là ai? Là những kẻ không muốn tôi rời khỏi cuộc chơi. Tấn Minh trả lời, ánh mắt anh đầy vẻ mệt mỏi. Xem ra, con đường này còn dài lắm. Sau vụ việc đó, Tấn Minh quyết định phải thuê thêm người bảo vệ cho Hạ Vi và Sunny. Anh không thể để họ gặp nguy hiểm một lần nữa. Anh cũng liên hệ với Minh Hoàng, yêu cầu anh ta đẩy nhanh quá trình tẩy trắng hồ sơ, cắt đứt mọi mối liên hệ với giới ngầm. Cuộc sống của Hạ Vi lại một lần nữa bị ảnh hưởng. Cô không còn dám tự do đi lại như trước. Mỗi khi ra ngoài, luôn có người bảo vệ đi cùng. Cô cảm thấy như mình đang sống trong một cái lồng son, được bảo vệ nhưng cũng bị giam cầm. Sunny cũng ít được ra ngoài chơi hơn. Thằng bé đôi khi hỏi, mẹ ơi, tại sao mình không được đi công viên nữa? Hạ Vi chỉ biết ôm con vào lòng, xoa dịu. Tấn Minh nhận ra sự bất an của Hạ Vi. Một đêm, anh ôm cô vào lòng. Anh xin lỗi, Hạ Vi. Anh đã hứa sẽ cho em một cuộc sống bình yên, nhưng anh lại kéo em vào những rắc rối này. Hạ Vi tựa đầu vào vai anh. Không sao đâu anh. Em đã lựa chọn ở bên anh mà. Chỉ cần chúng ta cùng nhau vượt qua, mọi chuyện sẽ ổn thôi. Dù vậy, những đêm trằn trọc của Tấn Minh vẫn tiếp diễn. Anh biết, để thực sự thoát ra, anh phải đối mặt với những kẻ mạnh hơn Dương Long, những kẻ đang âm thầm giám sát anh. Anh cần một kế hoạch hoàn hảo để dứt điểm mọi chuyện. Một buổi sáng, Tấn Minh nhận được một lá thư nặc danh. Bên trong là một bức ảnh cũ, chụp anh và Dương Khoa khi họ còn là những người bạn thân thiết, cùng nhau khởi nghiệp trong thế giới ngầm. Phía sau bức ảnh là dòng chữ, anh đã quên lời thề của chúng ta sao? Tấn Minh, mày không bao giờ thoát được đâu. Lá thư này không phải từ những kẻ nhỏ lẻ. Đây là lời cảnh cáo từ một thế lực lớn hơn, một người đã từng ở rất gần anh. Tấn Minh biết, người đó là Băng Long, kẻ đã cùng anh xây dựng nên đế chế này. Băng Long là một người tàn nhẫn và tham vọng, sẽ không bao giờ buông tha cho anh. Tấn Minh gọi Minh Hoàng đến. Hoàng, anh có một kế hoạch, nhưng nó rất nguy hiểm. Em có sẵn lòng giúp anh không? Minh Hoàng không do dự. Mạng em là của anh cứ ra lệnh. Anh cần em giúp anh dàn xếp một cuộc gặp với Băng Long. Một cuộc gặp cuối cùng. Và lần này, anh sẽ chấm dứt mọi chuyện một lần và mãi mãi. Ánh mắt Tấn Minh lóe lên sự quyết tâm, pha lẫn một chút lạnh lùng quen thuộc. Minh Hoàng hiểu. Anh muốn đối đầu trực diện với Băng Long sao? Nguy hiểm lắm, anh Tấn Minh. Hắn ta không phải là Dương Long. Anh biết. Tấn Minh gật đầu. Nhưng nếu không làm vậy, chúng ta sẽ không bao giờ có được sự bình yên thực sự. Anh không thể để Hạ Vi và Sunny sống trong sợ hãi mãi được. Minh Hoàng thở dài. Được rồi, anh. Em sẽ sắp xếp. Nhưng anh phải hứa với em, anh sẽ trở về an toàn. Tấn Minh nhìn Minh Hoàng, một nụ cười nhẹ xuất hiện trên môi anh. Anh sẽ, vì anh còn có một gia đình đang chờ. Đêm định mệnh đó cuối cùng cũng đến. Tấn Minh chọn một nhà kho cũ kỹ, hoang phế ở ngoại ô, nơi từng là một trong những điểm giao dịch lớn của anh và Băng Long. Anh muốn kết thúc mọi thứ ở nơi mà nó bắt đầu. Hạ Vi không biết gì về cuộc gặp này. Tấn Minh không muốn cô lo lắng.
Anh chỉ nói rằng anh có một chuyến công tác quan trọng, sẽ về sớm. Anh hôn lên trán Sunny đang ngủ say, rồi quay sang ôm Hạ Vi thật chặt. Em ở nhà giữ gìn sức khỏe nhé. Anh sẽ về sớm thôi. Hạ Vi cảm nhận được sự khác lạ trong cái ôm của anh. Nó chặt hơn, lưu luyến hơn. Nhưng cô không hỏi. Cô chỉ gật đầu, cố nén đi sự lo lắng trong lòng. Khi Tấn Minh đến nhà kho, Băng Long đã đợi sẵn. Hắn ngồi trên một chiếc ghế cũ kỹ, xung quanh là hàng chục tên đàn em, vũ khí sáng loáng dưới ánh đèn lờ mờ. Khuôn mặt Băng Long lạnh lùng, đôi mắt hắn sắc như dao cạo, chứa đựng sự khinh thường và giận dữ. Tấn Minh, mày cuối cùng cũng dám đến. Băng Long nói, giọng hắn vang vọng trong không gian trống trải. Tao cứ tưởng mày đã bỏ trốn cùng con đàn bà và thằng nhóc con đó rồi chứ. Tấn Minh không trả lời. Anh bước vào giữa nhà kho, ánh mắt anh quét qua đám đàn em của Băng Long, rồi dừng lại ở hắn. Tao đến để kết thúc mọi chuyện. Kết thúc sao? Băng Long cười phá lên. Mày nghĩ có thể dễ dàng rời bỏ cái thế giới này sao? Mày đã thề trung thành với tao, với cái tổ chức này. Mày đã quên lời thề của chúng ta rồi sao? Lời thề đó đã kết thúc khi mày bắt đầu làm những chuyện quá đáng, khi mày không còn giữ nguyên tắc, và khi mày dám động đến những người tao yêu thương. Giọng Tấn Minh trầm thấp, đầy sự kiên quyết. Ồ, xem ra mày cũng có tình cảm đấy nhỉ? Đúng là một sự yếu đuối. Băng Long nhếch mép. Mày nghĩ mày có thể sống yên ổn sau khi phản bội tao sao? Đừng mơ. Tấn Minh không nói nhiều. Anh biết, lời nói lúc này là vô ích. Anh rút khẩu súng từ trong áo khoác ra, chĩa thẳng vào Băng Long. Mày muốn làm gì? Băng Long hỏi, ánh mắt hắn thoáng qua sự ngạc nhiên. Tao đến đây để nói rõ mọi chuyện. Nếu mày không buông tha cho tao, tao sẽ không để mày yên ổn. Tấn Minh gằn giọng, đây là cơ hội cuối cùng của mày. Buông tha cho tao, để tao sống một cuộc đời bình thường. Nếu không, tao sẽ kéo mày xuống địa ngục cùng tao. Băng Long bật cười lớn. Mày nghĩ mày có thể hù dọa tao bằng mấy lời đó sao? Mày chỉ có một mình. Còn tao có cả đội quân. Hắn ra hiệu, đám đàn em lập tức chĩa súng vào Tấn Minh. Dù chỉ một mình, tao cũng sẽ không chùn bước. Tấn Minh nói, ánh mắt anh lóe lên sự điên cuồng. Anh biết, đây là canh bạc cuối cùng của mình. Hoặc là sống, hoặc là chết. Giết hắn đi. Băng Long ra lệnh. Tiếng súng nổ vang trời. Tấn Minh né tránh những viên đạn, vừa bắn trả vừa di chuyển. Anh đã quen với những cuộc chiến này, và kinh nghiệm trong giới ngầm đã tôi luyện anh trở thành một chiến binh thiện chiến. Tuy nhiên, số lượng kẻ thù quá đông. Tấn Minh bị thương ở vai, máu chảy ra thấm ướt áo. Anh nghiến răng, cố gắng chịu đựng. Tấn Minh, anh có sao không? Đột nhiên, tiếng Minh Hoàng vang lên từ bên ngoài. Minh Hoàng và lực lượng cảnh sát đã đến. Họ đã theo dõi Tấn Minh từ xa, chờ đợi thời cơ thích hợp. Băng Long hoảng hốt. Khốn kiếp! Cảnh sát! Rút lui! Tiếng súng nổ vang khắp nhà kho. Đám đàn em của Băng Long hoảng loạn bỏ chạy. Băng Long cũng định trốn thoát, nhưng Tấn Minh đã lao tới, chặn hắn lại. Mày không thoát được đâu. Tấn Minh gằn giọng, khuôn mặt anh đầy máu và mồ hôi. Băng Long rút dao, lao vào Tấn Minh. Cả hai lao vào nhau, đánh đấm quyết liệt. Tấn Minh dù bị thương, nhưng vẫn giữ được sự bình tĩnh. Anh biết, đây là cơ hội duy nhất để kết thúc mọi chuyện. Cuối cùng, Tấn Minh đã khống chế được Băng Long. Cảnh sát ập vào, bắt giữ hắn. Anh Tấn Minh, anh có sao không? Minh Hoàng chạy tới, lo lắng nhìn vết thương trên vai Tấn Minh. Không sao. Tấn Minh thở hổn hển. Cuối cùng, cũng kết thúc rồi. Cảnh sát đưa Tấn Minh đến bệnh viện. Vết thương không quá nặng, nhưng anh cần được nghỉ ngơi. Anh nhìn ra ngoài cửa sổ, ánh nắng ban mai đang lên. Bình yên, có lẽ đã đến thật rồi. Minh Hoàng ở lại bên anh. Anh Tấn Minh, anh có cần em gọi điện cho chị Hạ Vi không? Tấn Minh lắc đầu. Chưa, anh muốn tự mình nói với em ấy. Hạ Vi thức dậy, lòng cô tràn đầy bất an. Đêm qua Tấn Minh đã đi, và cô không thể chợp mắt. Cô cảm nhận được điều gì đó không lành. Cô dậy sớm, chuẩn bị bữa sáng cho Sunny, nhưng lòng cô như lửa đốt. Đột nhiên, tiếng chuông cửa vang lên. Hạ Vi giật mình. Cô mở cửa và thấy Tấn Minh đứng đó. Anh vẫn mặc bộ quần áo tối qua, nhưng trên vai anh là một vết băng bó.
Khuôn mặt anh xanh xao, nhưng ánh mắt anh lại tràn đầy vẻ bình yên và hạnh phúc. Anh về rồi. Hạ Vi vội chạy đến ôm chầm lấy anh. Nước mắt cô trào ra. Anh có sao không? Vết thương này. Tấn Minh ôm chặt cô vào lòng. Anh không sao. Anh đã về rồi. Sunny chạy đến nhìn thấy Tấn Minh. Thằng bé reo lên vui mừng. Chú Tấn Minh. Chú về rồi. Tấn Minh cúi xuống ôm lấy Sunny, hôn lên má thằng bé. Chú về rồi đây. Từ nay, chú sẽ không đi đâu nữa. Hạ Vi nhìn anh, ánh mắt cô đầy tò mò. Mọi chuyện, kết thúc rồi sao? Tấn Minh gật đầu. Kết thúc rồi. Anh đã cắt đứt mọi mối liên hệ với quá khứ. Băng Long đã bị bắt. Anh đã mất tất cả tài sản, nhưng anh có lại được tự do và có 2 mẹ con em. Hạ Vi nghẹn ngào. Cô biết, anh đã phải đánh đổi quá nhiều. Vậy, chúng ta sẽ làm gì tiếp theo? Tấn Minh nhìn cô, ánh mắt anh đầy yêu thương. Chúng ta sẽ bắt đầu lại. Một cuộc sống bình thường, một gia đình nhỏ hạnh phúc. Anh sẽ đi làm, kiếm tiền. Chúng ta sẽ cùng nhau nuôi dạy Sunny trưởng thành. Hạ Vi mỉm cười, nước mắt vẫn lăn dài. Đây là điều mà cô hằng mơ ước. Một cuộc sống bình yên, một gia đình trọn vẹn. Nhưng, anh sẽ làm gì để kiếm sống? Hạ Vi hỏi, giọng có chút lo lắng. Tấn Minh đã mất tất cả tài sản. Tấn Minh cười. Anh sẽ bắt đầu lại từ những gì anh giỏi nhất. Anh có kinh nghiệm kinh doanh, có đầu óc. Anh sẽ tìm một công việc phù hợp, hoặc tự mình khởi nghiệp lại từ đầu. Sẽ không còn những con đường mờ ám nữa. Hạ Vi tin anh. Cô tin rằng Tấn Minh, với ý chí và nghị lực của mình, sẽ làm được. Những tháng ngày sau đó, Tấn Minh bắt đầu cuộc sống mới. Anh không còn là ông trùm giới ngầm nữa. Anh tìm được một công việc liên quan đến kinh doanh, bắt đầu từ vị trí thấp nhất. Anh làm việc chăm chỉ, học hỏi từng ngày. Minh Hoàng, người bạn thân tín, vẫn ở bên cạnh anh, giúp đỡ anh trong việc tái hòa nhập. Hạ Vi cũng tìm được một công việc thợ may ở một xưởng nhỏ gần nhà. Cô không còn phải lo lắng về việc kiếm tiền chữa bệnh cho Sunny nữa. Thằng bé được chăm sóc tốt, được đi học mẫu giáo. Sunny vui vẻ hồn nhiên, không còn bóng dáng của những nỗi sợ hãi ngày nào. Cuộc sống của họ tuy không còn xa hoa như trước, nhưng lại tràn đầy tình yêu thương và sự bình yên. Tấn Minh dành nhiều thời gian hơn cho Hạ Vi và Sunny. Họ cùng nhau nấu ăn, cùng nhau đi dạo, cùng nhau đọc sách cho Sunny nghe. Anh dạy Sunny chơi bóng đá, dạy thằng bé những điều hay lẽ phải. Hạ Vi cảm nhận được một sự thay đổi rõ rệt trong Tấn Minh. Anh không còn lạnh lùng, xa cách như trước nữa. Anh trở nên ấm áp hơn, gần gũi hơn. Một buổi tối, khi Sunny đã ngủ, Hạ Vi và Tấn Minh ngồi trên sofa, cùng nhau ngắm trăng. Anh Tấn Minh, Hạ Vi khẽ gọi. Em chưa từng nghĩ mình sẽ có được một cuộc sống như thế này. Em cảm ơn anh. Tấn Minh nắm lấy tay cô, siết nhẹ. Đừng cảm ơn. Em đã cho anh một cơ hội để sống một cuộc đời có ý nghĩa hơn. Em đã cứu rỗi anh. Anh quay sang nhìn cô, ánh mắt anh đầy yêu thương và sự trân trọng. Hạ Vi, em có đồng ý làm vợ anh không? Chúng ta hãy xây dựng một gia đình thật sự, một gia đình mà không có bất kỳ bí mật hay nỗi sợ hãi nào. Hạ Vi sững sờ. Cô không ngờ anh lại cầu hôn mình. Nước mắt cô trào ra. Anh nói thật sao? Thật, rất thật. Tấn Minh gật đầu, khuôn mặt anh rạng rỡ. Anh yêu em, Hạ Vi. Anh yêu em và Sunny hơn bất cứ điều gì trên thế gian này. Hạ Vi không nói gì, cô chỉ gật đầu, nước mắt vẫn tuôn rơi. Cô ôm chầm lấy anh, vùi mặt vào ngực anh. Đây là khoảnh khắc hạnh phúc nhất trong cuộc đời cô. Họ đã cùng nhau vượt qua giông bão, và cuối cùng, bình minh mới đã đến. Một bình minh rạng rỡ, hứa hẹn một tương lai tươi sáng, nơi tình yêu và hạnh phúc sẽ luôn song hành. 5 tháng trôi qua, cuộc sống của Tấn Minh và Hạ Vi ở Hà Nội dần đi vào quỹ đạo. Ngôi nhà nhỏ của họ luôn tràn ngập tiếng cười và sự ấm áp. Tấn Minh, giờ đây là một người chồng, người cha gương mẫu, dành hết tâm huyết cho công việc kinh doanh mới của mình. Anh đã mở một công ty chuyên về vật liệu xây dựng, tận dụng những mối quan hệ và kiến thức về xây dựng từ thời còn làm dự án Thiên Đường Ánh Sáng nhưng nay hoàn toàn hợp pháp và minh bạch. Với đầu óc nhạy bén và sự chăm chỉ, công ty của anh nhanh chóng phát triển. Tuy không còn xa hoa như xưa nhưng đủ để họ có một cuộc sống sung túc, thoải mái. Hạ Vi tiếp tục công việc thợ may, nhưng giờ đây cô làm tại nhà,
nhận những đơn hàng nhỏ để có thời gian chăm sóc gia đình. Cô yêu thích công việc này bởi nó giúp cô cảm thấy mình có ích, không phải hoàn toàn phụ thuộc vào Tấn Minh. Hơn hết, cô có thể tự tay chuẩn bị những bữa ăn ngon, chăm sóc từng ly từng tí cho Sunny. Sunny lớn lên trong vòng tay yêu thương của cả cha và mẹ. Thằng bé thông minh, lanh lợi và vô cùng tình cảm. Tấn Minh dành rất nhiều thời gian cho con. Anh dạy con học, chơi đùa cùng con và kể cho con nghe những câu chuyện về thế giới bên ngoài. Anh luôn cố gắng bù đắp cho Sunny những thiếu thốn mà thằng bé đã phải chịu đựng trong quá khứ. Sunny rất yêu quý Tấn Minh, thằng bé coi anh như một người hùng. Thỉnh thoảng, Minh Hoàng lại ghé thăm. Anh ta vẫn là cánh tay phải đắc lực của Tấn Minh trong công việc, nhưng giờ đây, anh ta cũng đã tìm được cho mình một hướng đi mới, không còn dính líu đến những chuyện phi pháp. Minh Hoàng thường mang theo quà cho Sunny và trò chuyện với Hạ Vi, hỏi thăm về cuộc sống của họ. Anh ta là minh chứng sống cho việc con người có thể thay đổi, có thể chọn một con đường lương thiện hơn. Cuộc sống của anh chị có vẻ bình yên quá nhỉ? Minh Hoàng nói trong một buổi chiều uống trà. Em mừng cho anh chị. Tấn Minh mỉm cười, nhìn Hạ Vi đang vui vẻ chơi với Sunny trong sân. Đúng vậy, anh đã tìm thấy thứ mà anh thực sự muốn có trong đời. Hạ Vi quay lại nhìn Tấn Minh, ánh mắt cô tràn đầy hạnh phúc. Cô chưa từng nghĩ mình sẽ có được một cuộc đời như thế này. Từ một cô gái bị cả gia đình ghẻ lạnh, một người mẹ đơn thân đầy khốn khó, giờ đây cô có một gia đình trọn vẹn, một người chồng yêu thương và một đứa con trai ngoan ngoãn. Tuy nhiên, quá khứ vẫn là một phần không thể xóa nhòa. Đôi khi, Hạ Vi vẫn giật mình khi nghe tiếng còi xe cảnh sát, hay ánh mắt Tấn Minh vẫn thoáng qua vẻ trầm tư khi anh nhìn xa xăm. Cô biết, những vết sẹo trong tâm hồn anh vẫn còn đó, và anh vẫn phải đối mặt với những hệ lụy từ quá khứ của mình. Nhưng cô không sợ. Cô tin tưởng anh. Một buổi chiều, khi Hạ Vi đang dọn dẹp nhà cửa, cô vô tình tìm thấy một chiếc hộp gỗ cũ kỹ dưới gầm giường của Tấn Minh. Chiếc hộp được khóa cẩn thận, như chứa đựng một bí mật nào đó. Sự tò mò trỗi dậy trong lòng cô. Cô biết, có những thứ không nên động vào, nhưng bản năng mách bảo cô rằng có điều gì đó quan trọng trong chiếc hộp này. Cô tìm thấy chiếc chìa khóa nhỏ được giấu kỹ trong một ngăn kéo khác. Hạ Vi mở chiếc hộp, bên trong là một số bức ảnh cũ, một vài lá thư đã ố vàng và một cuốn nhật ký. Hạ Vi cầm lên những bức ảnh. Đó là những bức ảnh chụp Tấn Minh khi còn trẻ, đứng cạnh một cô gái xinh đẹp. Cô gái đó có nụ cười rạng rỡ, đôi mắt long lanh và vẻ ngoài rất giống với Tấn Minh. Họ trông rất hạnh phúc bên nhau. Lòng Hạ Vi bỗng nhói lên một cảm giác khó tả. Đây là ai? Cô đọc những lá thư. Đó là những lá thư tình, tràn đầy sự yêu thương và nhớ nhung. Chúng được viết bởi cô gái trong ảnh, gửi cho Tấn Minh. Hạ Vi nhận ra, đây là người con gái mà Tấn Minh đã từng yêu sâu đậm. Cuối cùng, cô cầm đến cuốn nhật ký. Nó đã cũ nát, những trang giấy ố vàng. Hạ Vi do dự, nhưng rồi sự tò mò chiến thắng. Cô bắt đầu đọc. Cuốn nhật ký không phải của Tấn Minh, mà là của cô gái trong ảnh. Tên cô ấy là Trúc Anh. Trúc Anh viết về tình yêu của cô với Tấn Minh, về những ước mơ và hoài bão của họ. Họ là một cặp đôi hoàn hảo, luôn ủng hộ và động viên lẫn nhau. Tấn Minh khi đó là một chàng trai trẻ đầy nhiệt huyết, anh có tài năng kinh doanh nhưng lại không muốn dính líu đến thế giới ngầm. Nhưng rồi, cuộc đời họ rẽ sang một hướng khác. Cha của Trúc Anh, một người đàn ông quyền lực trong giới kinh doanh, lại có mối quan hệ sâu sắc với các thế lực ngầm. Ông ta muốn Tấn Minh gia nhập vào con đường đó, tận dụng tài năng của anh để mở rộng đế chế. Tấn Minh từ chối, nhưng ông ta không buông tha. Hắn ta bắt đầu gây sức ép, thậm chí đe dọa đến Trúc Anh. Trúc Anh viết về sự đau khổ của cô khi thấy Tấn Minh dần bị kéo vào vòng xoáy của bạo lực và tội lỗi. Anh không muốn làm, nhưng vì bảo vệ cô, anh buộc phải thỏa hiệp. Anh bắt đầu tham gia vào những giao dịch bất hợp pháp, trở thành một phần của thế giới mà anh ghét bỏ. Cuốn nhật ký ghi lại chi tiết quá trình Tấn Minh dần trở thành ông trùm mà cô đã từng biết. Anh làm mọi thứ để bảo vệ Trúc Anh, để giữ cô an toàn. Nhưng rồi, bi kịch ập đến. Một ngày nọ, Trúc Anh bị bắt cóc. Kẻ bắt cóc không phải ai khác mà chính là Băng Long, kẻ đã từng là anh em thân thiết với Tấn Minh, nhưng vì tham vọng mà trở mặt. Băng Long muốn uy hiếp Tấn Minh, buộc anh phải nhường lại toàn bộ quyền lực và địa bàn. Tấn Minh đã làm mọi cách để cứu Trúc Anh. Anh đã chấp nhận mọi yêu cầu của Băng Long, kể cả việc giao nộp toàn bộ tài sản và từ bỏ quyền lực. Nhưng Băng Long không giữ lời.
hắn đã giết Trúc Anh. Dòng cuối cùng trong cuốn nhật ký là nét chữ run rẩy của Trúc Anh. Em không trách anh đâu, Tấn Minh. Anh đã làm tất cả vì em. Em yêu anh. Hãy sống thật tốt và đừng bao giờ quay lại con đường này nữa. Hãy tìm cho mình một cuộc sống bình yên, anh nhé. Hạ Vi đọc đến đó, nước mắt cô tuôn như suối. Cô hiểu rồi. Cô hiểu tại sao Tấn Minh lại có những vết sẹo cũ, những nỗi đau mà anh không bao giờ nói ra. Anh không phải tự nguyện dấn thân vào con đường tội lỗi, mà là vì tình yêu, vì muốn bảo vệ người mình yêu. Và cái chết của Trúc Anh, cùng với sự phản bội của Băng Long, đã biến anh thành một người khác, một ông trùm lạnh lùng, tàn nhẫn để tồn tại trong thế giới đó. Cô hiểu tại sao anh lại tuyệt vọng đến vậy khi cô và Sunny bị bắt cóc. Đó là một nỗi ám ảnh lặp lại, một nỗi sợ hãi mất đi người thân mà anh đã từng trải qua. Và đó cũng là lý do anh quyết tâm từ bỏ tất cả để bảo vệ mẹ con cô. Anh không muốn bi kịch lặp lại. Hạ Vi ôm chặt cuốn nhật ký vào lòng, cảm thấy một nỗi đau đớn khó tả. Cô thương Tấn Minh, thương cho số phận nghiệt ngã của anh. Cô đứng dậy, đi đến bên cửa sổ, nhìn ra ngoài. Tấn Minh và Sunny đang chơi đùa dưới sân, tiếng cười của họ vang vọng trong nắng chiều. Trúc Anh đã mong Tấn Minh có một cuộc sống bình yên, và giờ đây, anh đã có được điều đó, với cô và Sunny. Hạ Vi nhẹ nhàng đặt cuốn nhật ký trở lại vào chiếc hộp, khóa lại và giấu kỹ. Cô sẽ không nói với Tấn Minh rằng cô đã đọc nó. Cô muốn anh được bình yên, không phải khơi lại những vết sẹo cũ. Cô sẽ yêu thương anh nhiều hơn, sẽ cùng anh xây dựng một tương lai hạnh phúc, để anh không còn phải sống trong quá khứ đau buồn nữa. Khi Tấn Minh và Sunny trở về, Hạ Vi mỉm cười đón họ. Nụ cười của cô hôm nay có chút gì đó sâu sắc hơn, dịu dàng hơn. Tấn Minh nhận ra sự khác biệt trong ánh mắt cô, nhưng anh không hỏi. Anh chỉ nắm tay cô, cảm nhận hơi ấm từ bàn tay cô, và biết rằng mình đã lựa chọn đúng. Cuộc sống của họ vẫn tiếp diễn, bình yên và hạnh phúc. Nhưng giờ đây, Hạ Vi hiểu sâu sắc hơn về người đàn ông bên cạnh mình, về những gì anh đã hy sinh và trải qua. Tình yêu của cô dành cho anh không chỉ là tình yêu nam nữ, mà còn là sự thấu hiểu, sự đồng cảm và lòng biết ơn vô hạn. Hạ Vi và Tấn Minh quyết định tổ chức một đám cưới nhỏ, ấm cúng tại một nhà thờ địa phương. Không có những lễ nghi rình rang, không có những khách mời xa hoa, chỉ có gia đình nhỏ của họ, Minh Hoàng và một vài người bạn thân thiết. Hạ Vi mặc một chiếc váy cưới trắng tinh khôi, đơn giản nhưng vô cùng thanh lịch. Tấn Minh trong bộ vest đen, đứng cạnh cô, khuôn mặt rạng rỡ hạnh phúc. Sunny trong bộ vest nhỏ xíu, cầm nhẫn và đứng bên cạnh cha mẹ, đôi mắt tròn xoe ngây thơ nhìn mọi người. Trong khoảnh khắc trao nhẫn, Tấn Minh nhìn vào mắt Hạ Vi, lời anh nói không chỉ là lời thề ước mà còn là sự giải thoát. Hạ Vi, anh hứa sẽ yêu em, bảo vệ em và Sunny suốt cuộc đời này. Anh sẽ không bao giờ để bất cứ điều gì làm tổn thương em nữa. Hạ Vi nước mắt lưng tròng, giọng cô nghẹn ngào, em cũng hứa sẽ ở bên anh, cùng anh vượt qua mọi khó khăn. Em yêu anh. Tiếng vỗ tay vang lên, tiếng cười rộn rã. Đó là một khởi đầu mới, một dấu mốc quan trọng trong cuộc đời của Tấn Minh và Hạ Vi. Họ chính thức trở thành một gia đình. Sau đám cưới, cuộc sống của họ càng trở nên viên mãn hơn. Công ty của Tấn Minh ngày càng phát triển, anh đã xây dựng được một thương hiệu uy tín, hoàn toàn tách biệt khỏi quá khứ. Anh không còn phải thức đêm, không còn phải lo lắng về những kẻ thù hay những âm mưu. Anh dành nhiều thời gian hơn cho gia đình, đưa Hạ Vi và Sunny đi du lịch, khám phá những vùng đất mới. Một buổi tối, khi Sunny đã ngủ, Hạ Vi ôm Tấn Minh. Anh ơi, em có chuyện muốn nói với anh. Tấn Minh nhìn cô, ánh mắt anh đầy dịu dàng. Chuyện gì vậy em? Em có thai rồi. Hạ Vi nói, giọng cô run run. Tấn Minh sững sờ. Anh nhìn Hạ Vi, rồi nhìn xuống bụng cô. Khuôn mặt anh từ ngạc nhiên chuyển sang vui mừng khôn xiết. Anh ôm chầm lấy Hạ Vi, xoay một vòng. Thật sao? Thật vậy sao, Hạ Vi? Anh hỏi, giọng đầy phấn khích. Hạ Vi gật đầu, nước mắt hạnh phúc lăn dài. Dạ, em đã đi khám rồi. Tấn Minh hôn cô tới tấp, đôi mắt anh rưng rưng. Anh thật sự không thể tin được. Chúng ta sẽ có thêm một đứa con nữa. Anh hạnh phúc tột độ. Đây là món quà lớn nhất mà cuộc đời ban tặng cho anh. Một khởi đầu hoàn toàn mới, một hạt giống mới cho tương lai. Anh cảm thấy như mình đã thực sự được giải thoát khỏi mọi gánh nặng của quá khứ.
Sunny cũng rất vui khi biết mình sắp có em. Thằng bé thường xuyên trò chuyện với em bé trong bụng mẹ, hứa sẽ là một người anh tốt. Cả gia đình nhỏ của họ tràn ngập niềm vui và sự mong chờ. Minh Hoàng cũng đến chúc mừng. Anh Tấn Minh, xem ra anh đã tìm được hạnh phúc thực sự rồi. Tấn Minh gật đầu, khuôn mặt rạng rỡ. Đúng vậy, Hoàng, cảm ơn em đã luôn ở bên anh. Cuộc đời của Hạ Vi và Tấn Minh, sau bao sóng gió, cuối cùng cũng đã tìm thấy bến đỗ bình yên. Họ đã cùng nhau vượt qua những nỗi đau, những thử thách, để rồi gặt hái được quả ngọt của tình yêu và sự tha thứ. Và rồi, một bé gái kháu khỉnh chào đời. Cô bé có đôi mắt to tròn, lấp lánh như Hạ Vi và nụ cười rạng rỡ như Tấn Minh. Họ đặt tên con là An Nhiên, với mong muốn con bé sẽ có một cuộc đời an lành, bình yên, không phải trải qua những sóng gió như cha mẹ mình. Gia đình Tấn Minh và Hạ Vi, giờ đây có thêm An Nhiên, trở nên trọn vẹn và hạnh phúc hơn bao giờ hết. Họ sống một cuộc đời giản dị, nhưng tràn đầy tình yêu thương và tiếng cười. Quá khứ dù đau buồn nhưng đã là động lực để họ trân trọng hiện tại và xây dựng một tương lai tươi sáng. Tấn Minh, từ một ông trùm dưới ngầm, đã trở thành một người đàn ông của gia đình, một người cha, người chồng tuyệt vời. Hạ Vi, từ một cô gái đầy bi kịch, đã tìm thấy hạnh phúc đích thực. Và Sunny cùng An Nhiên, hai đứa trẻ là minh chứng cho tình yêu vượt qua mọi dông bão của cha mẹ. Thời gian cứ thế trôi đi, mang theo những đổi thay nhưng cũng khắc sâu thêm tình cảm gia đình. Sunny đã trở thành một chàng trai trưởng thành rắn giỏi, đang theo học ngành kiến trúc tại một trường đại học danh tiếng ở Sài Gòn. An Nhiên, cô bé con ngày nào, giờ đã là một thiếu nữ xinh đẹp, dịu dàng và rất giỏi giang. Cô bé thừa hưởng vẻ đẹp của Hạ Vi và sự thông minh của Tấn Minh. Tấn Minh và Hạ Vi, dù đã ở tuổi trung niên, vẫn giữ được nét trẻ trung, viên mãn. Công ty vật liệu xây dựng của Tấn Minh đã trở thành một trong những doanh nghiệp hàng đầu trong khu vực, tạo công ăn việc làm cho hàng trăm người. Anh được biết đến là một doanh nhân thành đạt, có tâm và có tầm. Không ai còn nhớ đến cái tên ông trùm ngày xưa. Cuộc sống bình yên tưởng chừng sẽ cứ thế tiếp diễn mãi, cho đến một ngày, Tấn Minh nhận được một cuộc điện thoại từ một số lạ. Giọng nói quen thuộc, nhưng đã già nua và yếu ớt. Con có về thăm nhà không? Đó là giọng của cha Hạ Vi. Tấn Minh nhìn Hạ Vi. Cô đã không liên lạc với gia đình mình suốt bao nhiêu năm qua. Những vết thương lòng từ quá khứ vẫn chưa bao giờ lành. Anh biết, việc trở về sẽ là một thử thách lớn đối với cô. Anh muốn em về thăm cha không? Tấn Minh hỏi Hạ Vi, giọng dịu dàng. Hạ Vi im lặng, đôi mắt cô xa xăm. Em không biết nữa. Em sợ. Sợ hãi là điều dễ hiểu. Nỗi ám ảnh về tuổi thơ bị ghẻ lạnh, về cái chết của mẹ, về sự ra đi của chị hai, tất cả vẫn còn đó. Nhưng Tấn Minh biết, nếu không đối mặt, vết thương sẽ không bao giờ lành. Em không cần phải lo lắng. Có anh ở bên. Và Sunny, An Nhiên cũng sẽ đi cùng chúng ta. Tấn Minh nắm chặt tay cô. Hãy đối mặt một lần, rồi mọi thứ sẽ nhẹ nhàng hơn. Cuối cùng, Hạ Vi cũng đồng ý. Cô biết, đã đến lúc phải về lại nơi mình đã sinh ra và lớn lên. Chuyến xe của gia đình Tấn Minh lăn bánh trên con đường đất đỏ quen thuộc dẫn về làng. Khung cảnh làng quê vẫn bình dị như ngày nào, nhưng trong lòng Hạ Vi, bao nhiêu ký ức ùa về. Vừa vui, vừa buồn, vừa lo lắng. Khi họ đến căn nhà cũ, ba Hạ Vi đã đứng đợi ở cổng. Ông lão giờ đây đã già nua, lưng còng, tóc bạc phơ. Nhìn thấy Hạ Vi, ông run rẩy bước tới. Vi, con về rồi. Giọng ông nghẹn ngào. Hạ Vi nhìn cha, bao nhiêu oán giận, tủi hờn dường như tan biến trước hình ảnh người cha già yếu. Cô bước tới, ôm lấy ông. Ba, con về rồi. Nước mắt Hạ Vi tuôn rơi. Cô khóc cho tuổi thơ bất hạnh, khóc cho người mẹ đã khuất và khóc cho những năm tháng xa cách. Tấn Minh và các con đứng nhìn cảnh tượng đó, lòng họ cũng dâng lên niềm xúc động. Sunny và An Nhiên lễ phép chào ông ngoại. Trong những ngày ở lại quê, Hạ Vi đã trò chuyện rất nhiều với cha. Ông kể về cuộc sống của mình, về nỗi ân hận vì đã đối xử tệ bạc với cô. Ông nói rằng ông đã luôn nhớ về cô, về người vợ đã khuất. Các chị gái của Hạ Vi cũng đến thăm, xin lỗi cô vì những lỗi lầm trong quá khứ. Họ đã trưởng thành hơn, hiểu chuyện hơn. Hạ Vi cảm nhận được sự chân thành từ mọi người. Nỗi đau trong lòng cô dần được xoa dịu. Cô đã tha thứ. Một buổi chiều,
Hạ Vi cùng Tấn Minh và các con ra thăm mộ mẹ. Cô đặt những bông hoa tươi thắm lên ngôi mộ, kể cho mẹ nghe về cuộc sống của mình, về gia đình hạnh phúc của cô. Mẹ ơi, con đã tìm thấy bình yên rồi. Con đã tìm thấy hạnh phúc rồi. Tấn Minh đứng bên cạnh cô, nắm chặt tay cô. Anh hiểu rằng đây là một bước ngoặt quan trọng trong cuộc đời Hạ Vi, là sự chữa lành cho những vết thương sâu thẳm nhất. Trước khi trở về Hà Nội, Hạ Vi đã hứa với cha sẽ thường xuyên về thăm nhà. Cô biết, mối quan hệ giữa cô và gia đình đã không còn là gánh nặng nữa, mà là một phần của quá trình chữa lành. Trở về Hà Nội, cuộc sống của họ vẫn tiếp diễn trong sự bình yên và hạnh phúc. Tấn Minh và Hạ Vi vẫn là đôi vợ chồng yêu thương, thấu hiểu. Sunny và An Nhiên ngày càng trưởng thành, là niềm tự hào của cha mẹ. Cuộc đời của Hạ Vi, từ một chuỗi bi kịch, đã tìm thấy ánh sáng nhờ tình yêu và sự bao dung của Tấn Minh. Anh đã không chỉ cứu cô khỏi những khổ đau về vật chất, mà còn giúp cô chữa lành những vết sẹo trong tâm hồn, giúp cô tìm lại chính mình. Và Tấn Minh, từ một người đàn ông sống trong bóng tối, đã tìm thấy ánh sáng, tìm thấy ý nghĩa cuộc đời qua Hạ Vi và các con. Họ là minh chứng cho việc, dù cuộc đời có ném ta vào hoàn cảnh nghiệt ngã đến đâu, dù quá khứ có đau buồn đến thế nào, thì tình yêu, lòng tin và sự tha thứ vẫn có thể giúp ta vượt qua tất cả, để tìm thấy một bến đỗ bình yên, một an bình thực sự.